Và sau trận đấu này thì đó sẽ là thể thức 1 đấu 1. Và chúng ta sẽ tìm ra được ai sẽ là người đi tiếp vào trong của cái giải đấu của thể thức 1 đấu 1. Rất tiếc là Levi đã bị loại rồi, nhưng chúng ta vẫn còn một đại diện nữa, đó là Jisoo. Đó là Jisoo, anh ta đã có một chiến thắng khá là tốt trước Power Evil, một chiến thắng có phần may mắn với con bài Pantheon. Và Việt Nam TV xin hẹn gặp lại các bạn, mời các bạn tạm nghỉ ít phút trước khi cái thể thức 1 đấu 1 nó được quay trở lại. Each and every All-Star as it goes in whatever team he's able to get on. So it's awesome to see these guys play once again. We talk about those legendary names that just keep coming up. Prey for the LCK, Revolta for Brazil. He's been just a signature player across the region, across multiple teams. INTZ, Keith Stars, taking down EDG on the international stage. It wasn't the same success story this time around, but like BRTT, he grabbed the Lee Sin and he tried to go back to what got him here in the first place. Absolutely, and it's super fun to watch as well. On the other, as we were talking about both teams, back to MLXG in this one, you were saying it's good to see him off the Sejuani and whatnot. I came in with my notes saying, this is a tournament for this guy. Like, this aggression, this is what we'll see again. So, like you said, it's really great to actually see that coming back into play. So to hear more about how China nabbed that win, let's throw it down to the analyst desk. Thank you very much, Riv. Nabbed is one way to say it, maybe just like ripped it away is a better way of phrasing it here based on the dominance that China displayed in their third win out of the group stage, moving along as the first seed in Group B. I mean, it was an old-fashioned shellac. That's what exactly happened here. It was very, very one-sided. And Cyrene, during the game, you posed the question. I think a lot of people have been thinking about this. Ornn or Zoe, which of these two OPs is stronger? And I had about a half second to think, and I was like, Ornn. Ornn is incredibly, incredibly powerful. And we got kind of a highlight reel, but even then, it wasn't played to the fullest, I would say. 957, some of his ults went wide, didn't even matter. Yeah, I don't think either of them really played to their fullest, but I do think that Ornn was the one who was really dishing out the shellacking there. Yep. But the big thing is Ornn is tanky, he does so much damage for a tank, and it's kind of that territory where he has kind of everything that you would want in a champion. The range, way the more CD, than that. engage. It's everything you could want, and then he doesn't have to back. Then if he's winning trades, he just pops over, gets the honey fruit, he's full health. I think it's pretty telling about the strength of a champion when you're beating a Trundle in a 1v1, right? Typically, we look at Trundle and we go, look, as a tank, exactly. Like, all right, Trundle should win that 1v1. It's if I have to group and team fight, I might get, kited out, blah, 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 and that's where the Trundle can fall short. No, just straight up getting beat by 957 in the top lane, 1v1, with ults, with, magic resist. And I've seen it twice. This pick, the Ornn. I've seen Fiora, which famously wins against tanks. I've seen Trundle, famously wins against tanks. Ornn is no mere tank. Ornn is a one-man army. He's a great initiator. Didn't have to do that here because they were winning every lane straight up. Yep. He is insane. And for once, Zoe felt mortal, but that was also kind of a byproduct of the game. Yeah, I think a lot of that is also the champion that was picked into it. Sure. With GA on his LeBlanc. I think the way he played it was fantastic because you get Sleepy Trouble Bubbled, you can W away, you can change your direction. And you got other options too. A lot of things you can do. A beautiful counter pick here, the LeBlanc into the Zoe. We actually have a clip, a really nice individual mechanical outplay here in the mid lane. This one brought to you by Acer Predator. This is the LeBlanc here because he precasts the ultimate right there and it'll absorb the Q. So he would have taken a large chunk there because he was slept and the Paddle Star was coming in. Yeah, the finishing off here, you see the other points. We talked about, hey, this champion doesn't have reliable escapes. This champion has to run away. Having the ability to gap close, having the ability to actually get on top of the Zoe, burst damage, it worked. Popped him later in the game as well. That was a really good look for the LeBlanc. Who would have thought that Zoe LeBlanc 2.0 is only countered by LeBlanc, the OG. Yeah, because you think about it as well, like if you land a chain onto Zoe, she's going to have to maybe R away and try to break it, but if she doesn't, she only has that pseudo escape, right? She doesn't actually truly get away and have the option to escape. So you're able to, once you get on her, stick on her, and I think he actually showed that was big weakness of Zoe. And that's where we also then saw, as you mentioned, with the map kind of entirely collapsing, how vulnerable Zoe can be to that dive, to, people who are able to stick or gap close onto a carry. If I don't have vision control, if I don't have a tank line in front of me, all of a sudden Zoe doesn't look that strong. Yeah, it was bittersweet for me, because I wanted to see Zoe lose, but not to Ornn, not like this. I was like, pick your poison. I can't have my cake and eat it too. And I'm not convinced 100% that
we can put Zoe in the same bucket as, say, Ari and other champions where, okay, we know about their all-in potential when they're snowballing, when they're ahead, but there's always the very, boiler point, color point where it's like, okay, if the Ari falls behind, won't do damage. The thing with Zoe, she still has the incredible pick potential going through walls. If you can just get a couple of control wards down, she can still do things. Can she still be the full power Zoe? Certainly not. But we're still going to need one of those more medium-level games where it's not just a very one-sided match. Very much so. With the matches concluded, let's go ahead and take a final look at who promoted out of the group stage. For Group A, the LMS took the #1 seed with Korea entering the semifinals as the #2 seed. Over in Group B, the LPL completed their day at 3-0 with the Southeast Asian All-Star Sub-Squad, surprising many and taking that #2 seed. That means our semifinal matches tomorrow pit the LMS against Southeast Asia and Korea versus LPL. So it is kind of what we were hypothesizing earlier in the day. But with these two semifinal matchups, how are we feeling? Definitely something you weren't hypothesizing of before the tournament. Oh, for sure. China versus Korea in the semifinal, the first round. That's actually something that was not expected at all, especially with China being the #1. And Battle of Asia is the subtitle of what we're ending up with. We had the Rift rivals, the Asia region Rift rivals. Now we throw in SEA as well. Southeast Asia is the entire Battle of Asia. And definitely the West will be very disappointed, but we could still have some competitive games. I mean, both semifinals here, you can pick winners, but even for China versus Korea, you're not 100% sure. Yeah, and you're asking like what we think about these. I think the LMS versus Southeast Asia, we're going to have a great jungle matchup. We're going to have a lot of explosion coming out there. Yeah. Karsa, Levi, I am ready for that. That's going to be a ton of fun. Plus, a reminder that we'll move to best of threes for that. So we'll get a little bit of, reactionary play from game 1 to game 2, seeing how these teams can adapt on the fly. Up next, though, we've got that 1v1 tournament where it continues, and we've got a host of hype matches like Faker versus Bjergsen, Uzi versus BRTT, and the Howling Abyss debuts of players like Prey, Reckless, and Sword Art. Now, earlier in the day, we asked you, what were some of the hype matchups you were looking forward to? And here are a couple that caught our eye. First up, Dot11 said they wanted to see Mako versus Sword Art in the finals. Supportal combat, best combat. Wow, okay, yeah, usually supports don't fare too well. A lot of mid laners, a lot of 80 carries in these, but yeah, it would be pretty interesting. And we spoke to Mako yesterday, and it's been said, Frostgurn pointed it out as well, that he as an individual playing, in solo queue and on his own actually really enjoys playing non-support champions, loves to go to that mid lane in particular. So a little bit of individual prowess there from him perhaps, but yes, the supports definitely at a disadvantage along with the junglers, I'd say, when it comes to these 1v1. And I'm a little bit less optimistic for Sword Art. I watched his solo queue quite a lot. He plays on Korean solo queue a lot, largely playing his roles. So I'm ready to be surprised, but for now, I'm not sure if the finals is What would be the best 1v1ing support champion? Actual support champion. Yeah, Phase Rush Tom Kench. Phase Rush Tom Kench. Get him on the turret. All right. I like it. Otherwise, I was thinking like maybe like a Nami. I was gonna say like maybe Sona, right? Yeah. Sona just feels like she's pop against certain people, right? Like that's a matchup maybe dependent one. Next up, we have Nicholas, who is not only excited to see Bjergsen versus Faker, but he wants to see them in a Zoe mirror match. I would love to see Zoe played at the highest of high levels. Hey, I mean, Zoe beat Faker earlier. It's his only loss in the tournament so far. Kryptonite. I feel like he wouldn't want that to happen, though. I'm hoping, though. He might want to style, right? Show other people how it's done. So in the last 2 times that he's been in the All-Star Tournament 1v1, Faker has been like, let's just have a treaty with the other person. I will play your game. I will play your Anivia mirror match, Frog. Nice. Like, Faker's what are you nice. doing? He's got to get angry, man. He's tried to be mortal. He's been okay. Let's go for the skill matchup. He's lost them, which is still something. I think he's in serious mode. He has to throw some breadcrumbs to us, just you can have What this. keeps him relatable? Nice guy, Faker. All right, we'll see which, or rather what picks the pros have in store when we return for that 1v1 tournament coming up after the break. With that combo, I'd say yes. I'd say yes, indeed, and that's going to be MLXG coming in as well. He will actually continue it and throws down the Forge. That's going to be a kill on Dude. Who is going to get the kill? He pops back. A quick auto from CDA to take him down. Revolta gets taken down immediately. MLXG is everywhere. His Rift is the spicy hot pot. They force themselves into skirmishes like this. Okay, Mako. They didn't really have to hit the CC
Revolta gets taken down immediately. As here we go. Oh, MLXG to the back line. They were thinking everybody was in front of them as they wrangle Brazil together to make that happen. A few hits, the bubble over the wall. A big name in this one, MLXG, as they put the final touches here onto the Nexus. China taking down Brazil, a 3-0 finish. Và sau trận đấu này thì đó sẽ là thể thức 1-1. Feels good to beat Fofo. Taking more damage. Jerkson, look for the all-in stun lands, and there it is. Nicely played there from Jerkson. It seems like Faker has some different plans for this 1v1 tournament. I feel like Baker's kind of messing with him at this point. Making his mark. Yes, they're going to go in for the mano-a-mano. An exhaust down, a barrier pop of that, but Faker will get the final save. 제가 본 이때 상대가 있어서 저희 팀에 많이 연습해서 가면 괜찮을 것 같습니다. I wish I had a good 1v1 practice teammate like Prey. I have Mike Young and Hatsu. 뭐 제가 작년에도 마타 선수한테 떨어졌거든요. 그래서 서포터 선수긴 한데 최대한 방심 안 하고 준비하는 게 제일 좋을 것 같아요.我之前也是打中路，虽然是5年前了，但我还是有点自信的。对对对。辅助选手的优势其实就是
别人就比较猜不透吧，我觉得。 Oh, the minions are unfrozen. They're chasing minions. He's gonna die to those raged minions. He doesn't do anything. Just stand back. That's his new minions get the kill. Oh my god. 大家都真的非常强，就是一个小小的细节，如果漏掉的话，你可能就会输。 So close to CSCT. Just needs to kill a few more minions. I think he's gonna. Look at the creep. He is gonna grab it. 1 CS difference. He can get it. He's going. No, that's too far. Oh, there he goes. He got it. Oh my god, Jason. Hello everyone and welcome back for the 1v1 tournament. It's day 2 and I am Isaac Azale Cummings Bentley, joined by all we could scrounge together from another relegated region. It is Martin Devicio Lunga. Yeah, sadly, you and NA both knocked out, but again, it's all about the 1v1. It's solidarity. Exactly, and there's still some players left in the 1v1s from our regions that can still win. Not in the first game here though. We got Sword Out versus Prey, so that's going to be super exciting. Yeah, it should be pretty good. I mean, we have an AD carry. We have the only remaining support in the actual bracket. There was only 2 to start with. So it should be pretty interesting to see how he's going to be able to do. Mako actually, did move on. He's going to be playing. I mean, he's a carry anyway, so it doesn't really count right there. You're right. But Sword Out actually said something interesting. He said he used to be a mid laner 5 years ago, so kind of expecting a mid lane pick from him in this one. We obviously know Prey is going to play an AD carry. Yeah, exactly. And for those of you that do need a reminder, here are the rules for winning a 1v1. You either have to be the player to get 100 last hits, you have to achieve first blood, or destroy a turret before your opponent. Those are the 3 ways. Vâng, chào mừng các bạn thân mến đã quay trở lại với Vietnam Esports TV và với những diễn biến của siêu sao đại chiến năm 2017. Và thực ra thì tính ra đây là thềm năm 2018 thì có vẻ là đẹp hơn, bởi vì nó sẽ hướng tới một mùa giải mới với rất nhiều điều đang mới, đúng không? Trận đấu tiếp theo đây chúng ta sắp được chứng kiến sẽ cuộc đấu giữa siêu sao đại chiến siêu sao tới từ Hàn Quốc Prey và đối thủ của anh ta là Soat tới từ Đài Loan. Một trận chiến giữa xạ thủ và hỗ trợ. Tuy nhiên Soat mặc dù anh ta là một người chơi hỗ trợ nhưng cái kỹ năng cá nhân của anh chàng này rất là cao. Có nên đẩy cái kèo này xuống đường dưới không nhỉ? Thế thì có vẻ là cân kèo hơn, cả hai người nó kiểu sống rất là quen dưới khu vực có nhiều cỏ rồi. Nếu trận này đẩy hết họ ra khu vực đường giữa nhưng mà sẽ khó khăn. Tiếc đây lại là cái bản đồ vực gió hú. Bản đồ vực gió hú thì vẫn có cỏ. Đúng rồi, chúng ta sẽ thi đấu ở bản đồ vực gió hú nên kiểu gì cũng có cỏ. Thì tôi muốn nói đây chẳng hạn như trong trận đấu mà kiểu toàn như kèo đường dưới hay là gì đấy, chúng ta có thể đổi địa hình thi đấu cho nó phù hợp chẳng hạn. Nhưng nói thế thôi, chứ mặc dù Prey là một người chơi có kỹ năng nhưng Soat cũng là một người chơi có kỹ năng không hề kém cạnh gì cả. Tướng hỗ trợ nhưng có thể chơi rất là nhiều những cái vị tướng. Còn trong cái đấy thì Prey thì không thể ai có thể phủ nhận được trình độ của anh ta rồi, đúng không? Nhưng tới với thể thức solo này thì Lợi đánh giá như thế nào về Prey? Tôi đánh giá Prey là một người chơi ta không quá đặt nặng cái tính chất của một trận đấu 1 đấu 1 lắm. Bởi trong những trận đấu 1 đấu 1 anh ta thường đem ra những con bài nó khá là vui nhộn, cả như là solo Kalista đối phương hạn thế. Solo Kalista của đối phương thì không phải là kèo vui, đấy kèo kỹ năng lòi ta. Nhưng mà cặp đấu rất là chất. Thực ra Prey cũng không phải là một người chơi quá nghiêm túc trong cái kèo đấu 1 đấu 1 này, ta đánh giá như vậy. Nụ cười lúc nào trên môi anh ta, và anh chàng Prey được biến là một người chơi kiểu trước trận nếu như mà có giao tiếp được với đối phương. Anh ta rất là hay bập bõm vài câu tiếng Anh kiểu động viên hay là kiểu thế. Hoặc cũng có thể là anh ta rất hay gạ kèo. Thường thì vào đầu trận Prey cũng đúng. Theo những gì tôi biết là thường hay kiểu chủ động gạ kèo luôn. Có muốn đánh cùng một vị tướng hay không? Nếu đối phương trả lời đồng ý thì vui quá rồi. Đúng ý với Prey, chơi con gì cũng được. Trong khi đấy trận đấu này có vẻ không phải là như vậy. Nhìn vào những cái lượt cấm được đưa ra bởi cả hai bên thì có Varus, Tamken cùng với Kakma. Trong khi đó phía bên kia là Jin, Kalista và thêm cả Azir nữa. Những sự lựa chọn được khóa lại rồi. Với Prey đó là Lucian, còn với Soat đó là Nexus. Một kèo ở đầu mà có lẽ chúng ta cũng đã từng được chứng kiến trong siêu đại chiến ở khu vực Đông Nam Á. Nhưng tiến tới với cái giải đấu này nó được nâng tầm lên rất nhiều. Trong ngày hôm qua thì có một người chơi mang ra Nexus, đó là Faker. Anh ta phải đối đầu với Varus, Vivert. Và với Varus thì cái sai lầm của Vivert đó là ra đại đấu anh ta không lao lên và cố gắng chở chiêu thức ngay với Nasus. Cái thời điểm Nasus yếu nhất, anh ta để cho đối phương có được giai đoạn đầu farm thoải mái, sau đó có bổ sung được thêm lượng đồ với giáp. Và Vivert với cái kiểu lên sát lực, Varus không thể nào làm gì được Faker trong kèo đấu đó. Thì tôi đang hy vọng rằng Lucian
của Prey làm điều khác biệt, bởi vì Lucian là một cái mẫu xạ thủ trao đổi từ rất sớm. Đúng vậy. Có một lượng sát thương cực kỳ khổng lồ ra đoạn đầu. Chưa kể vậy thì trong cái dãy tướng mà Lucian ngại thì rõ ràng cũng chẳng hề có tên Nasus luôn. Sự cơ động của Lucian đem lại cho anh ta một cái khả năng để thoát ra khỏi những tình huống cấu máu rất khó chịu từ Nasus. Cùng lắm anh ta sẽ chỉ dính tầm khoảng một lần thôi tới từ kỹ năng E của Nasus, cái nguồn sát thương lớn nhất được tung ra ngay từ giai đoạn đầu tiên thôi. Còn những sát thương đốt tiếp theo thì gần như Lucian sẽ không phải hứng chịu. Điều đấy sẽ khiến cho trong những cái đòn bắn tay thậm chí Lucian có thể hồi phục lại được cái lượng máu đấy nó cực kỳ ổn. Và kiểu trang bị khởi đầu của Lucian trong tay của Prey cũng rất chắc ăn. Đó là cái trường kiếm cùng với 3 bình máu, chứ không phải là cái kiếm Doran cùng với một bình máu như thông thường. Và với cái sẵn sàng tấn công này thì sẽ khiến cho khả năng trao đổi chiêu thức đoạn đầu của Prey là tốt hơn. Những tình huống bắn rất đau nếu như ta tích được đủ 3 điểm đánh thường. Còn với Varus của Vivert ngày hôm qua, anh ta lấy cái thiên thạch bí ẩn, quả thực là không làm gì được. Khá tệ. Tôi đánh giá rằng đấy là một cái bảng khá tệ. Có lẽ là anh ta rất là muốn tận dụng cái lượng sát thương tới thiên thạch bí ẩn để cấu máu bằng một vài những pha mưa tên làm chậm đối phương, và thiên thạch bí ẩn gây sát thương cộng dồn ngay theo đấy. Nhưng rõ ràng nó không ăn thua. Ít nhất là không ăn thua trong cái khoản là lợi thế đối với một vị tướng xạ thủ. Tốc độ bắn nhanh khiến cho những vị tướng cùng với xả tay dài khiến cho những vị tướng xạ thủ thường xuyên có lợi thế hơn trong việc đẩy đường sớm, lấy những cấp độ và ép đối phương sâu vào trong trụ. Đặc biệt khi bạn đối đầu với Nasus và bạn ép lính vào trong trụ thì chẳng hiểu Nasus đẩy lính kiểu gì. Và Prey chủ động tiến lên khá cao để cố gắng, đây anh ta đang cố gắng làm điều đấy, anh ta đang cố gắng đẩy lính đây. Nhưng anh ta vừa bị cấu máu khá là đau bởi Nasus của Soat. Và trong những câu đầu tiên như thế này thì một cái điều tối quan trọng là bạn đừng né xa lính ra. Đấy, đừng để cho những cái pha E của Nasus nó dính vào cả bạn, dính vào cả lính. Như vậy thì nó rất đúng ý đồ của Soat luôn. Và cầu máu tốt tới từ Prey, nhưng thế lính thì chưa hề có lợi cho anh ta quá nhiều. Tiếp tục vẫn là những pha lửa địa ngục khá đau. Nhưng bây giờ là con xe đang nằm trong cái khu vực của Prey, nó sẽ khiến cho cái tốc độ đẩy đường của Prey là tốt hơn rất nhiều. Anh ta đang có được 9 triệu dính so với 3, 10 rồi, 11 so với 3 của Suat. Và với Nasus mà bị đẩy lính vào trong trụ này thì rất khó farm. Anh ta sẽ phải cố gắng giữ lính ở ngoài trụ và có chịu một vài sát thương đến từ con lính, nhưng ta lại không ăn được. Vừa mất đi cái con xe to vừa rồi khá là đáng tiếc cho Suat. Còn Prey, anh ta mới chỉ mất cho mình một cái bình máu mà thôi, không phải là một thứ gì đó quá đáng ngại với xạ thủ Lucian. Và với việc là cứ liên tục spam cái kỹ năng E đơn giản chỉ là để đẩy đường và cấu máu thì đương nhiên Soat cũng sẽ bị thọt về lính rồi. Anh ta đang thua thiệt một lượng chỉ số lính khá. Anh ta nâng cho mình chắc đến cấp độ 3 là 2 điểm. Và E, còn tôi không biết là anh ta có muốn nâng Q hay không, hay nâng W để có thể làm chậm đối phương. Bây giờ tôi không để ý nhiều vào cái vị trí của Nasus. À đấy, anh ta có nâng Q luôn và vẫn đang cấu máu rất là tốt với cả triệu hồi Ari nữa. Còn trong đấy thì Prey tập trung tương đối nhiều vào việc farm, vẫn còn một bình máu cầm trên người đủ để cho anh ta có thể hồi phục, đẩy nhanh những đợt lính vào. Và về muốn thêm trang bị, thực ra là chưa có nhiều lợi thế lắm dành cho Prey đâu, bởi vì anh ta đang để cho cái khoảng thời gian đối phương yếu nó trôi đi rất là nhanh. Khi Soat đạt cấp độ 5 rồi, một kỹ năng E về nhà mua thêm một cái nhân Doran nữa có thể xóa sổ đi 3 lính đánh xa chẳng hạn, thì lúc đấy anh ta sẽ không gặp khó khăn nhiều về việc đẩy lính so với Lucian. Và với cái nhánh chính là ở bên chuẩn xác này thì Prey sẽ có một điểm huyền thoại. Anh ta sẽ có thể là ăn những con xe to và được tăng thêm tốc độ đánh hay là hút máu tùy theo anh ta. Tôi nghĩ rằng là Prey sẽ cố gắng lấy vào cái hút máu, hạ gục xe to và được cộng thêm hút máu vĩnh viễn. Với cái quyết triệu bổ sung như này thì Prey sẽ không ngại tình huống cầu máu của Suat nữa, người ta sẽ tập trung hơn đến pha đẩy đường. Bây giờ có cách chênh lệch về chỉ số lính đã là lên tới 13-14 chỉ số lính rồi. Và Suat rất khó trong cái kèo này. Nếu như Prey cứ thi đấu chắc chắn như này, và Suat sẽ phải hướng tới cái cách đó là hạ gục được Prey, nhưng quả thực là hơi khó với một vị tướng như là lại lên theo kiểu là pháp thuật như này nữa. Được rồi, bị cướp máu chắc luôn rồi. Thậm chí là muốn la vào va vào nhau luôn, mất luôn kiệt sức. Nhưng Prey rất bình tĩnh bật lá chắn ở lại đây bắn. Anh ta kích hoạt thành công. Thôi xong, có chiến công đầu thì cho Prey tôi nghĩ. Chưa. À đây có rồi. Như vậy là có chắc rồi. Rất bình tĩnh khi Prey biết rằng đối phương đã mất hết đi những cái phép bổ trợ cần thiết. Cái lá chắn anh ta chờ đến hết thời gian thì anh ta mới thực hiện cú truy cùng dưới tận lướt theo, súng kiệt sức lên người đối phương, bắn nốt những đòn bàn tay cuối cùng. Và đó là nguồn sát thương rất là lớn tới từ Prey. Những cái pha thi đấu như vậy không phải là cái thời điểm để cho Nasus khô máu. Khô máu rất lợi hại cho Lucian khi anh ta lấy vào cái sẵn sàng tấn công. Điều khiến cho sau khi anh ta kích hoạt thành công được 3 đòn bắn, thứ mà quá dễ dàng đối với Lucian, lướt lên bắn Q, bắn nó đã thừa mất rồi. Đã có một đòn đánh được tính thêm sát thương, tới sẵn sàng tấn công rồi. Và Lucian của Prey xuất sắc vượt qua được Nasus của Soat và tiếp tục đi sâu hơn ở vòng tiếp theo của giải đấu theo thể thức solo. Anh ta đã lọt vào tứ kết rồi và đối thủ của anh ta sẽ là người chiến thắng trong cặp đấu 1-1 tiếp theo, cặp đấu giữa Raglet cùng với Reynolds, cặp đấu của hai vị trí xạ thủ.
Reckless thì có lẽ là một người chơi mà có cái tầm try hard rất là cao. Kỹ năng cá nhân của anh ta đã cao rồi, nhưng vấn đề là cái yếu tố tâm lý của anh ta, cái tinh thần của anh ta ấy, nó cũng cực kỳ cao nữa. Điều đấy khiến cho Reckless thường xuyên là người đi tương đối sâu vào trong những giải đấu solo này. Thêm vào nữa thì tôi cũng đã nói là khá là nhiều lần rồi, có lẽ là những người chơi mid và đi rừng sẽ có được mid và xạ thủ sẽ có được khá là nhiều những cái lợi thế cho cái thể thức solo đấu 1-1 này. Chưa kể là kỹ năng đi đường đã hết lính, sự cẩn thận mà nó có nhiều thứ đi theo này nữa, cả sự kiên nhẫn cũng như là sự tính toán. Và đó sẽ là một kèo đấu mà tôi nghĩ rằng Reckless sẽ chiếm cái phần lợi thế trước người chơi Reynolds, xạ thủ đến từ khu vực Thổ Nhĩ Kỳ, đúng không? Thổ Nhĩ Kỳ tôi nhớ là như vậy. Và chúng ta cùng quay trở lại trong một ít phút nữa khi mà kèo đấu giữa Reckless và Reynolds được diễn ra. Amazing. We just saw Prey as well. Like all in, he gets press the attack almost instantly. There's like a ton of bonus damage as well. And Nasus can't do anything. Looked really good, but up next we've got I don't think it's necessarily an advantage that how it played, but I think it's definitely an advantage that I'm the one with the pressure. I think everyone expects me to win against him, and he can kind of just play the game out without any stress at all, so I have to think about, how fast am I supposed to kill this guy, and am I really going to play up on CS and all that, but I think most reaction in the game just got to do so. Last regular fight there, put more pressure on himself. I don't think it matters if you win on one here. Vâng, thưa quý vị và các bạn, chúng ta cùng quay trở lại với thể thức solo 1 đấu 1 như chúng ta vừa mới đề cập. Thì cuộc đấu tiếp theo sẽ diễn ra giữa Reckless cùng với Dreadnought, một thành viên đến từ siêu châu Âu, và đối thủ của anh ta là Dreadnought từ siêu Thổ Nhĩ Kỳ. Cũng như tôi vừa mới nhận định qua thì Reckless là một trong số những người chơi có tinh thần try hard rất là cao. Một mình anh ta đã coi như đã vực dậy luôn được cả cái đội tuyển Fnatic sau khi có được một cái giai thoại thay máu nó rất là kinh điển. Và bước tới với thế solo này thì để xem hai người chơi xạ thủ Trick này, này, TU, bên kia là Yorick, Ezreal. Tôi đang hình dung xem họ có viết thành chữ gì không thôi. Rồi. Chữ T rồi chữ Y rồi chữ U, chắc là không thành chữ gì cả. Bởi vì những cái lượt cấm nó khá là cơ bản. Không, nhưng mà này là set kèo rồi. Như này là set kèo chắc chắn rồi. Bởi vì nhìn cấm linh tinh như thế này thì tôi nghĩ rằng sẽ có set kèo. Hoặc là đơn giản là bởi vì Reckless anh ta cấm linh tinh là bởi vì anh ta muốn là mở hết tất cả các vị tướng thôi. Nhưng ở đây là hai con Jin, và quả thực đã có set kèo tới từ cả hai bên. Kèo đấu solo Jin có lẽ là kèo đấu nó tương đối chán đấy, không phải là đùa đâu. Lúc sau dựng sân khấu tử thần lên, hai ông đứng bắn nhau. Và hai ông đứng im, thằng nọ đam to hơn. Hai ông cùng đứng im thì chắc chắn là hai ông sẽ cùng bắn chủ, đúng không? Nhưng mà chắc là không có cái viễn cảnh đấy xảy ra đâu. Nhưng mà thanh niên Reckless là xếp được thành chữ Thổ Nhĩ Kỳ đấy. Cấm kìa. Trick rồi God rồi Raka là xếp thành đúng cái viết tắt của Thổ Nhĩ Kỳ luôn. Còn Zenos thì trái hát hơn một chút, nó không xếp thành cái chữ gì cả. Đâu, đây là IE với K. Turkey đúng không? Turkey. Đấy. Đó, rất là hợp lý. Thổ Nhĩ Kỳ luôn, rất là một động thái gọi là hiếu khách đến từ Reckless. Chả hiểu sao nghĩ sao thành cái Turkey được. Anh tính là từ K từ ở cuối chữ ở cuối Kalista này, Ezreal. Tức là viết theo chiều từ trái sang phải đúng không? Đúng rồi. Tôi đã hình dung là từ phải ra trái. Thế là hoàn toàn hợp lý rồi, đúng Turkey luôn. Rất là tuyệt vời với cả hai bên, thậm chí có cả sự bàn bạc trong cái giai đoạn cấm nữa cơ. Mọi thứ đều đang trở nên
Hợp lý. Và để xem nào, nhất đô la là gì? Rồi, đều là một thanh trường kiếm cùng với 3 bình máu và thiên thạch tới từ cả hai bên. Kiệt sức cùng với lá chắn là những gì mà cả Reckless và Dreadnought đều đang muốn lựa chọn. Cái kèo đấu G này nó chán ở một cái đó là bạn làm được cái gì đối phương làm được cái điều tương tự. Thì thực ra cái kèo đấu đồng nào mà ai mà chả làm được như thế đúng không? Chẳng qua là diễn biến bởi vì nó bị giới hạn số lượng đạn nên là nó chậm. Và cả hai bên đều tăng vào quy luôn, không ai tăng E. Ôi, Reckless tôi thấy thua tí máu là sao nhỉ? Reckless tôi thấy thua một tí máu đấy. Có lẽ là do bảng phụ ấy của anh ta chắc. Một bên chắc có thể lấy bảng phòng ngự, một bên lấy gì đấy, năng lượng chẳng hạn. Để xem nào. Cả hai thực ra đều không có cái giải băng năng lượng. Nhưng Reckless thì củ chắc hơn, anh ta về nhà hồi phục rồi, thôi xong. Dreadnought bị lừa cái kèo này rồi, vẫn đang đứng lên mà gật đầu. Lỗ đống máu rồi, vẫn đứng lên mà cười gật đầu. Tưởng đối thủ cũng chơi fair play giống mình. Thôi xong, bây giờ nhận ra, ông bẩn đấy. Ông nhiều máu vãi trưởng à, tôi ít hơn. Tôi cứ tưởng cấm thành chữ Turkey, tức là ông cũng phải fair play một tí chứ không chỉ fair play trong giai đoạn cấm thôi. Và đến vào trận là một thanh niên rất trai hát, Reckless, đúng cái tính chất của anh ta, không hề muốn thua ở bất kỳ kèo đâu, kể cả là kèo đấu nó mang tính chất là nó thủ tục nhất. Reckless cũng muốn thắng luôn và bây giờ đang cố gắng tích những cái lượng đạn. Họ sẽ muốn bắn phát từ từ vào đầu nhau, chắc là như vậy. Không có cơ hội để mà bắn phát từ từ vào đầu nhau. Tập trung farm thôi, sẽ ông nào lấy hit chuẩn hơn. Biết thế pick hai con Zealand giống như trước Froken ấy nhỉ, có khi hay hơn. Tập sẽ ông nào lát hit tốt hơn mà thôi. Còn ở đây thì mọi thứ đều đang diễn ra một cách rất là bình thường. Có lẽ là họ sẽ so kèo ở cấp độ 6 ấy. Ai mà bắn 4 phát chiều cuối và trúng nhiều hơn thì người bên kia tự đâm đầu vào trụ chết luôn để cho người kia thắng. Nhưng mà rõ ràng khi mà cả hai dùng chiều cuối thì cả hai đều đứng yên mà sao trượt được. Không, ý là từng người bắn một. Rồi, kiểu như là Dreadnought bắn trước 4 viên và Reckless bắn sau 4 viên, sẽ ông nào bắn trúng nhiều hơn. Liên tục vẫn đang uy hiếp nhau. Máu Reckless hiện giờ lại đang cân bằng so với Dreadnought. Có vẻ như anh ta vừa chấp viên đạn thứ tư, nhưng đây bắt đầu có những sự va chạm mạnh hơn rồi. Dreadnought đang ở viên thứ 2 còn sót lại trong cái đấy, thì Reckless ở viên thứ 4. Đó là sự tính toán đối với những chơi xạ thủ đúng không? Với những người chơi solo Zin, bạn mất mấy viên rồi? Tôi mất 2 viên, tôi lời hơn. Trong một vài tình huống tôi mất 2 viên, ôi không, tôi lỗ hơn bởi vì tôi chỉ bắn được có 2 đạn thôi. Nhưng trong một vài trường hợp rõ ràng, trường hợp cụ thể như vừa rồi là lời hơn hẳn từ Dreadnought, bởi vì chỉ cần 2 viên đạn cuối cùng đấy mà thôi, kích hoạt cái đòn bắn thứ tư, anh ta có cơ hội để có thể kết liễu thành công Reckless. Và Reckless bây giờ mất thêm bình máu nữa. Dreadnought chưa cần cắn máu, anh ta có 2 bình trên người. Một Never Chóc bị né đi và Reckless khá là điệu nghệ. Và nhưng mà bù lại Reckless là người có cái thế đẩy lính cao hơn, nhưng với con xe này nó sẽ cân bằng lại được điều đó. Chỉ số lính đang là cân bằng đến từ hai bên. Reckless chủ động biến về nhà trước và bổ sung thêm những món trang bị. Dreadnought biết được điều đó, anh ta đang cố gắng đẩy điều thật là nhanh, về nhà mua thêm 2 thanh kiếm dài nữa và không bổ sung thêm được bình máu nào cả. Đến từ Reckless không, anh ta bổ sung thêm được một bình, không phải là lên theo thẳng cái món trang bị đó là cái dao hung tàn, mà anh ta bổ sung thêm bằng 2 thanh kiếm dài mà thôi. Rồi, cái thế này là hit này. Còn G nữa thì khó. Rồi, cái thế này là hit. Ít ra anh ta cũng ăn được tầm khoảng 3 con lính phía bên trong trụ. Như vậy là tỷ số lính chung đang là tương đối cân bằng tới cả hai bên, bên 28, bên 29. Đợt về vừa rồi Dreadnought cũng chỉ mua ra đến thế mà thôi, nhưng ta vẫn đang lời hơn bình máu so với đối thủ. Cuộc đấu sắp đến cái hồi cực kỳ căng rồi, căng cực rồi. Một bên thì mất kiệt sức, đấy là Dreadnought. Còn phía bên này thì ít hơn bình máu, cấp 6 sắp có tới cả hai bên. Nhưng mà cái kiệt sức là cái kiệt sức rất là lợi thế trong kèo đấu solo Jin này, bởi vì bạn sẽ muốn giữ cái kiệt sức đến ngay cái phát bắn thứ tư của Jin và nó rất là dễ canh mà thôi. Cái động tác bắn của Jin nó tương đối là chậm và cái kiệt sức là một món phép bổ trợ rất là dễ dùng. Một tình huống lưu đạn nhảy múa tốt của Reckless cấu được máu của Dreadnought và rất đau. Thôi xong rồi. Một con phát ra thứ tư có kiệt sức. Bình tĩnh quá. Anh ta còn cái lá chắn nhưng ta không sử dụng nó. Anh ta biết được rằng kiểu gì cũng phải lên bàn số mà thôi. Mất đi cái lá chắn anh ta cũng sẽ phải nằm xuống. Reckless chỉ việc chờ cái lá chắn nó hết tác dụng, và đó là cái điều khác biệt nằm ở Reckless. Một màn thi đấu solo Jin mà chúng ta đang trông chờ đến những cái phát bắn đến từ chiều cuối nhưng không có. Đó là bởi vì đấy, chúng ta thấy đấy, cái sự tỉnh táo hơn trong một cái tích thời mà thôi, tiết kiệm được phép kiệt sức và lao lên tấn công đúng lúc. Cũng như quả đấy phải nói thật là Reckless lách rất là khéo. Anh ta tưởng chừng đi sẽ tung ra cái đòn bắn đấy rồi, nhưng không, anh ta chưa hề tung nó ra, lách nhẹ sang bên tay phải một chút xíu, né đi được cái này phải chắc và tiếp tục đuổi theo hạ gục nốt. Chắc chắn là thành công, trong trường hợp đấy là kiểu gì thành công.
Và chiến thắng dành cho Reckless, như vậy là Reckless cũng sẽ tiến vào tới với trận đấu đến cái vòng tứ kết của cái thể thức solo này rồi. Và các bạn thân mến, chúng ta cùng tạm thời nghỉ ngơi ít phút, quay trở lại tiếp tục với thể thức đấu solo 1-1. Play Nasus for 100 CS again? Will North America get knocked out by playing Jace once more? I'm gonna say no. No? On that one. Okay. But to be fair, Bjergsen is a Jace player. Played Jace in the 1v1s last year. Maybe. I think he's gonna go back to Lucian. I could see it. I am hoping. I think there's some potential here for, there's enough mutual respect that maybe we get a mirror matchup from Faker and Bjergsen as well. Not Nasus versus Nasus, though. I'm hoping for some Zed versus Zed or Zoe versus Zoe. Maybe a little Vayne versus Vayne, Lee Sin versus Lee Sin. All of those are acceptable. I agree. We hope for some mirror matches between these two guys. This is going to be pretty exciting, but obviously the next matchup needs no introduction. It is Faker and Bjergsen, two of the very best players in League of Legends. Really, Faker, the most famous player in League of Legends. Bjergsen, the most famous in North America, it's fair to say. Counts for something as well. Yeah, it does count for something. I like how you got to take what you can find a way right there to put them next to each other. I love that. You just add NA at the end for Bjergsen and then it fits in. I mean, just like for you, you're the best Danish caster named Martin. In League of Legends. In League of Legends. There we go. There's probably some other guy somewhere. Yeah, probably somewhere. Same name. You don't want to get too general. No, don't want to get an ego here. So we just focus on the League of Legends part. Both players setting up at the moment, and again, mirror match? I'm not sure. I don't know, but earlier we did get to talk to Bjergsen. He shared a little bit of his insight on the 1v1 prep. A big part is the preparation, actually, of the games, understanding what champions are strong, what champions beat which champions, what champions do you want to ban. I think that was a big part of why I won the first year, and then I got destroyed in the second year in the first round because I thought Jace was really strong. Then I came up against Klilov and he just destroyed me on Varus. So I think preparation is a big part. Thought Jace was strong, was not. It was not strong. Happens to NA. Yeah, because when you just pick an 80 carry against the Jace, then you just poke him because you can just hide behind minions and he can't really hit you. That's true. That is quite a viable strategy there, but unfortunately Faker is having a couple of mouse issues, so we are replacing his PC. That will take a couple minutes for us to get all set up. He needs to make sure all the settings are good. Of course. And the NA referees are currently debating if Faker should just play without a mouse in this 1v1, if that is more fair for everyone. I think it probably would be. It would definitely be more fair, I feel like. I don't know if Faker cares about fair, though. I don't know. Maybe give him a touchpad or something. And yeah. Maybe a little. He has to play on an iPad. Hey, cool. Could probably still win. We will see. But he could certainly beat us. We basically, I don't know. My one-on-one Heimerdinger is pretty scary. Yeah. I just want to highlight that. I've been hearing some things. The problem is the jungler kills me. The jungler kills me. Yeah, but there's no jungler in 1v1s. Therefore, I will be fine. How do you ever lose lane if it's not the jungler's fault? There you go. I don't think I've ever lost lane without a jungler killing me. Yeah, me either. The only problem is, who do you blame? If you then do lose the 1v1. I normally blame Vedius. Vedius? Distracts me. Yeah. Constantly thinking about him. Can't focus on the game. There you go. Vedius on the mind. I'll won't delve any further on that one. Faker right now, what's on his mind? Is obviously how annoying the mouse is and how he needs to fix it. But apart from that, again, Nasus yesterday from him. Bjergsen played Syndra. Quite like the Syndra as well, I think. Yeah. It is actually fine in these 1v1s. I think it worked out quite well. I will say that I think some of the AD carries have potential to actually outlast Syndra if you are itemizing a bit more defensively, I think. If you do pick up something like a Null, a Talisman, get a little bit of MR, itemize defensively, grab more defensive runes. If the Syndra cannot burst you out, I do think there's a potential to actually outlast this mana pool, lifesteal back up, and start up things like that. And we also have to talk about, for Faker, his history in 1v1s, right? He agreed to the Anivia mirror matchup with Froggen 2 years ago, lost that. He agrees to the Yasuo 1v1 against Mata, lost that. So he's been a guy who likes to have a lot of fun with the 1v1s, not necessarily as concerned about winning it, more of putting on a good show. But the Nasus seemed like a very try-hard pick for the first round. Like, that is not a stylish pick from Faker. He won in a stylish way. But now I'm kind of left wondering, is he going try-hard for the 1v1 this year? I mean, the only thing I will say is I just saw on his screen he was practicing, and it was Syndra he used. So if he wants to take that Syndra here and actually use that to beat Bjergsen, even though it's a mirror match, it can still be very try-hard in the way you're playing it, obviously. Can you pick up each other's balls from Syndra versus Syndra? Because on Draven versus Draven, you can catch each other's axes. Ooh. Potentially. I don't actually know. I don't know how that works either. I don't play a lot of Syndra versus Syndra. Yeah, I have not. Personally. I have not done it much myself either. But again, could be something. Obviously, with the Anivia versus Anivia one, I remember how
he actually did outplay Froggen for most of it. Got Froggen, in his passive twice, I believe, but then Froggen just won on the all-in at the end, where, if I remember correctly, Faker was actually winning on CS, but he took the all-in anyway, lost it, and sadly for him, he got knocked out. Yeah, Froggen did pretty well with the mind games, I would say. A lot of mind games. When he played in the 1v1, he got Forced some Asmo to remakes. agree to no masteries, no runes, zillion last hit to 100 1v1. Then he got Faker to agree somehow to the Anivia 1v1. And then I believe it was double if he played against Next, where there was those remakes. Yeah, and with the snowball. he got knocked out, if I remember correctly, because his double was in the final against Bjergsen. Yeah, I think Bjergsen so. won and was the champion that year, and obviously last year Uzi was the champion. This one here. Two of the favorites, I will say, in this 1v1 tournament, but then we also just have to look at the other, matchups we're going to have here in the quarterfinals. Uzi is there, the big favorite to take the whole thing, and Prey as well is a guy we have to also look at, because again, these AD carries tend to be very strong in 1v1s. Yeah, and whoever wins between Faker and Bjergsen would be them playing the winner of Jisoo and Mako. Jisoo obviously taking down Power of Evil yesterday, and Mako beating Frozen. And then Uzi is going to be going up against BRTT on the other side of the bracket, and they will be playing the winner of Prey versus Reckless's, has just now been decided. So definitely some very big names in the bracket left, and a lot of AD carries still kind of hanging around here. Some mid laners here as well. But again, also a lot of AD carries chosen, of course, to represent the team. Và chúng ta sẽ cùng quay trở lại với thể thức 1 đấu 1 trong CL đại chiến. Và có vẻ như đây sẽ là cặp trận đấu rất được quan tâm trong ngày hôm nay giữa Faker thật và Faker phương Tây, Bjergsen. Và cả hai người chơi này nói thật là về độ try hard cũng như là về mặt kỹ năng cá nhân thì tôi đều nghĩ rằng đang là đỉnh của đỉnh. Phải nói là như vậy, và thực sự đây là một cái trận đấu mà Bjergsen rất muốn chứng tỏ bản thân. Anh ta đang là cái đại diện cuối cùng của Bắc Mỹ, khi mà cái đội tuyển Bắc Mỹ 5 năm đã bị loại ra khỏi cuộc chơi rồi, chỉ còn lại mỗi Bjergsen là hy vọng trong thể thức 1 đấu 1 mà thôi. Và bây giờ anh ta đang phải đối diện với cái người mà anh ta luôn luôn ví đến. Đó là càng làm cái động lực để cho Bjergsen nỗ lực hơn trong trận đấu này. Rồi, đang bắt đầu đi vào ra đến cấm rồi, thấy mọi thứ đã trở nên rõ ràng hơn. Ở bên cấm đi Joey, ở bên cấm đi Nexus. Tiếp theo đó là Azir. Nên nhớ Bjergsen đánh Lucian hay Syndra kinh lắm. Tôi không biết rằng ban trong lượt cuối hay không, nhưng Lucian đã bị cấm đi rồi và Bjergsen đã là người chủ động cấm Lucian. Và liệu rằng Faker có cấm đi Syndra hay không, hay đang là một kèo đấu cố tình để hở Syndra đến từ cả hai bên. Misfortune bị cấm đi, còn hở Syndra luôn, một vị tướng Bjergsen rất thích đánh. Faker đã khóa lại rồi, tôi không nghĩ rằng Bjergsen sẽ đánh Talia, bởi vì Talia cái map thi đấu này, cái chiêu cuối nó gần như không có tác dụng. Đúng. Tôi nghĩ khả năng cao. Talia rất tự tin đến từ Bjergsen. Chấp chiêu cuối luôn. Chấp chiêu cuối, đúng là như vậy. Cần phải mạnh hơn ở những cái đội đầu tiên. Rất là khó cho cái sự lựa chọn Talia này. Anh ta dường như đang đánh cược hơi nhiều thứ vào với con bài Talia. Nhưng cũng phải thôi, đó là những thứ cần phải đưa ra. Ngày hôm qua tôi đã nói rằng nếu như để nói về mẫu người chơi ở đường giữa mà có mức độ EQ cực kỳ cao và lối chơi cực kỳ thông minh thì đó chỉ có thể là Bjergsen mà thôi. Khi anh ta rất hay sử dụng những con bài mang tính chất sáng tạo cao với cái tầm hiệu quả cũng ổn, kiểu như chiêu cuối của Rai trong một vài những tình huống làm chúng ta cảm thấy xây sầm mặt mày và bất ngờ. Và tiếp theo đó là trận đấu đầu tiên khi Bắc Mỹ ra quân với con bài Joey, anh ta đã dùng nó một cách cực kỳ điên rồ. Những tình huống Rai của Bjergsen là thường mang lính vào trong trụ của đối phương, cũng rất là hay để có thể triệt tiêu đi cái lượng lính mà đối phương có thể ăn được. Và với Talia, đồng ý rằng Talia có lượng sát thương lớn, nhưng cái góc, cái phạm vi của cái bản đồ vực dấu rất là hẹp, nó sẽ khiến cho anh ta chỉ cần tung một vài lần quy thôi là cái khoảng không hoạt động của Talia rất là thấp rồi. Đây, bây giờ chúng ta lên chiều cuối nữa, gần như là chấp thêm chiều cuối nữa. Đúng. Và như vậy bây giờ chúng ta sẽ cùng đón xem cái sự hiệu quả của Talia trong tay Bjergsen sẽ là như thế nào. Chiêu Ari được lấy bởi Bjergsen, trong khi đó chiêu Ari cũng là thứ được Faker lấy luôn, không có thiên thạch bí ẩn tới tất cả hai người chơi. Máy quét được bật ra, không thấy Bjergsen có thể cũng sẽ bật lại cái máy quét để cân bằng cái lợi thế so với Faker. Nhưng khi hết đi rồi anh ta thì tiến lên này. Đó, Faker hết cái máy quét, cái lùi rất sâu, cũng không hề muốn bị đối phương phát hiện ra một chút xíu nào cả. Bây giờ liệu rằng Bjergsen có muốn tiến lên để cắm máy quét không đây? Ta tiến thẳng vào mũi Faker luôn, tung ra 1, 2, 3 viên. Lời thấy rõ rồi.
Tôi thấy là bestseller thì rõ ràng đây là sự chủ động. Và Faker sẽ phải biến về nhà, nhưng lính đã ra rồi không thể biến về được cái tầm này. Ê, còn lâu mới biến về, chắc chắn là không thể biến về được. Ở cấp độ 1 thì chắc là Bexen đẩy tốt hơn nhỉ. Cái phi thạch mà khi mà dàn trải cái lượng lính ra thì có khả năng đẩy lính rất là ổn. Đấy. Đứng ở góc chéo chéo như này thì có thể bắn vào đầu tiên là 3 con đánh gần, sau đó là 3 con đánh xa nữa. Cứ đứng cái góc chéo chéo thì có thể bắn được vào cực kỳ nhiều những con lính luôn. Faker thì có quy khá là tốt. Bexen đang đẩy cực kỳ nhanh ra đầu. Những gì mà anh Mạnh đã nhận định. Faker có 2 chỉ số lính, Bexen có 5/6 con lính đầu tiên. Rồi, anh ta giữ được lính ở ngay phía bên ngoài như thế này thì có lẽ là cái chỉ số lính đầu tiên nó không thành vấn đề đối với Faker, nhưng tờ lính tiếp theo nó mới là vấn đề. Bexen đang chủ động đẩy rất nhanh, spam luôn cả tấm thảm bất ổn của mình và anh ta trượt mất con xe, nhưng anh ta chủ động biến về ngay sau khi có được 11 chỉ số lính. 11 chỉ số lính tính ra là tầm khoảng 250 đến 300 tiền. Nếu vậy anh ta chỉ mua được 2 bữa tiền mà thôi, nên không thể nào đủ thêm nhẫn Doran được, cũng chẳng thể nào mà đủ được cái phong ấn hắc ám. Tôi không hiểu rằng cái lần biến về này nó mang ý nghĩa là chỉ là hồi phục thôi. Đúng, anh ta có quyền làm như vậy mà. Anh ta có quyền làm như vậy. Anh ta cũng không mất gì, anh ta chỉ mất kinh nghiệm của một lính. Một con lính đánh gần mà thôi. Anh ta sẽ lên cấp độ 3 sau Faker. Có thể thôi. Thực ra anh ta vẫn lên trước bởi vì anh ta đẩy lính. Dù gì anh ta vẫn luôn thiệt hơn một chút xíu về cái lượng kinh nghiệm so với Faker sau cái lần biến về vừa rồi. Nhưng cái anh ta lời hơn, đấy là lượng máu và cái thế chủ động của anh ta có được. Một thứ là bất ổn vẽ ra, Faker không dám tiến vào khu vực để ăn đi bình máu. Bắt đầu đấy, chúng ta thấy rằng cái lợi thế của việc đẩy đường đang được Bexen tận dụng một cách khá là cụ thể. Rồi, anh ăn được xe, chưa phi thạch à? Rất thông minh, đó là Bexen anh ta nghĩ ra được cái kèo đẩy đường với Talia này. Tôi thực sự là phục anh chàng này. Và cái thời điểm này Bexen cũng có thể biến về được luôn, nhưng anh ta quyết định là không, anh ta quay trở lại đẩy đường. Faker năng lượng luôn luôn ở trong trạng thái yếu, một tình huống qua địa chấn không trùng vào người Faker. Cả anh ta tiếp tục quay trở lại thế đẩy đường của mình, đẩy đường rất nhanh luôn làm cho chúng thành công. Faker bồi thêm được một tình huống ý lực và nữa, nhưng Bexen đơn giản là biến về mà thôi. Sau khi anh ta đã đẩy quá nhanh rồi, Faker luôn luôn nằm trong trạng thái là phải dính biến về trụ. Một tình huống không phá được, rất đỏ từ Bexen. Và bây giờ 0,5 giây cuối cùng. Đúng vậy, bây giờ với cái nội tại lướt tường và bây giờ với cái giày kia anh ta sẽ quay trở lại đường rất là nhanh. Gần như không có bất cứ một khoảng trống nào cho Faker để có thể đẩy nốt đi đợt lính này và biến về cả. Bởi vì sau đợt lính này mà anh ta biến về có thể anh ta sẽ mất đi một vài chỉ số lính tiếp theo. Faker vẫn đang phải rơi vào cái thế là cố gắng đóng băng và ăn thêm lính cho dạng đi đường của mình. Nếu bây giờ đóng băng thì anh ta sẽ buộc phải ở lại đường. Còn Bexen với lượng đồ vượt trội như này, anh ta sẽ dễ dàng thắng được Faker trong kèo đấu này qua địa chấn tốt. Nhưng những cú phi thạch tiếp theo nó không đem lại nhiều tác dụng lên người Faker. Nhưng Bexen vẫn đang thi đấu rất thoải mái, phải nói là như thế. Faker đang thi đấu cực kỳ bị động, đẩy đối phương nhưng vô hình chung tính thời gian khiến cho Bexen ăn được cái bình máu đó. Tôi không biết đó là pha tính thời gian của Bexen hay không, nhưng đó thực sự là một tình huống khá ảo. Nó là tình huống tính thời gian tới Bexen, bởi anh ta đã tự chủ động để bản thân mình mất máu, rơi vào cái góc tường và sau đấy thì lấy đi cái cục máu đến từ bên phía Faker. Faker đang lỗ thấy rõ rồi, nhìn về lượng lính đi, anh ta đang thua hơn so với Bexen. Về lượng kinh nghiệm có thể anh ta cũng chẳng hề nhỉnh hơn chút xíu nào nữa cả. Bexen cũng đã đạt được cấp độ 6. Faker đang loay hoay và đám lính ngay phía bên trong trụ và vẫn chưa có cơ hội để biến về. Còn trong đấy thì Bexen anh ta có quyền được nâng vào chiều cuối. Và tôi thấy anh ta nâng vào chiều cuối rồi, anh ta sẽ cản không cho Faker về. Đó. Thế thôi, mục đích của chiều cuối của tôi sẽ chỉ là như vậy mà thôi. Bạn phải ở lại đây chơi với tôi cho đến khi nào mà tôi muốn. Bây giờ thì Bexen sẽ là người biến về trước. Ăn nốt đợt lính này, ăn nốt con lính cuối cùng này. Bexen đã có 50 chỉ số, một nửa chỉ số lính cần để anh ta có được chiến thắng. Nên nhớ rằng ở trong cái thể thức này, bạn chỉ cần đạt được 100 chỉ số lính là bạn thắng, không cần quan tâm là bạn có hơn dẫn đối phương. Faker còn đó 2 phép bổ trợ, nhưng đó một tình huống khá thót tim dành cho những fan hâm mộ của Faker. Giờ là năm mấy rồi? 52, 53 rồi. Hết đợt lính này, con số sẽ là 56, 57 dành cho Bexen. Và Faker anh ta sẽ bị thiệt về lính, anh ta sẽ cần phải nghĩ về thiên hướng là solo kill đối phương. Dưới pháp sư là sự lựa chọn của Faker. Đó, anh ta đang bộc lộ rất là rõ. Còn trong đấy thì Bexen rất thông minh với cái giải thủy ngân đậu xanh. Một cái hai cái chiến thuật rõ ràng đến từ hai cái món trang bị dày của hai người chơi. Một bên thì muốn hạ gục đối phương, một bên thì chỉ muốn sống sót và đẩy đường mà thôi. Bexen từ đầu trận giờ ta không quá quan tâm vì anh ta có ăn được con xe to hay không. Mục đích anh ta chỉ đẩy đường vào đối phương. Trong khoảng tầm 4 con xe to hiện ra thì anh ta mới ăn được 1 mà thôi. Rồi, làm choáng trượt bị cầu máu rất nhiều. Bexen quăng tấm thảm bất ổn cùng với quang địa chấn trượt. Faker đang cấp độ 6 sau cấp độ 7 từ Bexen. Lính đã được 57 con. Thua thì cũng không phải là quá nhiều lính đâu, nhưng trời thức cũng đâu có lời đâu.
thấy rằng Faker trao đổi ý thức cũng đâu có lời so với Bexen đâu. Mất thêm con lính nữa, mất rồi. Chắc là ăn được. Anh ta đã sử dụng cái kỹ năng các tài kẻ yếu của mình để ăn trong tình huống thi đấu vừa rồi. Giờ là chiều cuối có thể tung ra quang địa chấn, anh ta né được. Anh ta vẫn đang tích thêm cầu. Quái đặt quy trúng anh ta có thể sẽ văng ra cú chiều cuối. Anh ta vẫn đang muốn tích thêm cầu. Faker đang giữ cầu dưới mặt đất, nhưng năng lượng không cho phép anh ta làm điều này. Bexen không cho phép anh ta làm điều này. Bexen đẩy lính lên rất cao, liên tục những pha cầu máu. Lần này tấm thảm bất ổn, nó trượt. Faker ăn được máu. Faker vẫn đang ở lại được với cái sân chơi này thêm một lúc nữa. Faker vẫn chưa rảnh tay. Faker muốn cản và anh ta cản thành công, không cho Bexen về. Giữ lính ở mức độ như này, năng lượng mức độ này, Bexen đang là người thiệt hơn. Faker biết điều đó. Năng lượng rất nhiều cho phép anh ta tung ra một núi combo của mình, QEW, và tung thêm cả cú R nữa. Còn trong đấy Bexen thì sao? Một Q, thậm chí là một E sẽ khiến anh ta hết năng lượng, tích được cầu nhưng mới chỉ có một quả dưới mặt đất và thậm chí quả cầu nó mất luôn. 68 so với 68, ăn nốt 4 con này. Faker còn chưa muốn biến về cơ. Anh ta tìm kiếm cơ hội để Bexen cắn thêm bình máu trên người. Faker đang muốn nỗ lực che lính cho tình huống anh ta có lợi vừa rồi nhưng không thành công. Bexen hồi máu quá tốt và khả năng hồi phục năng lượng của anh ta với 2 nhẫn Doran cũng là cực kỳ ổn luôn. Và bây giờ Bexen lại hồi đầy máu rồi, năng lượng như này đã đủ anh ta để chơi. Cú làm choáng không có quá nhiều sát thương ở Faker. Bây giờ Faker lại là người đang thấp năng lượng hơn so với cả Bexen. Faker phải về. Bexen vẫn có thể đẩy được đường tiếp luôn, đảm bảo là như vậy. Một điều quang điện chấn và tung được Faker về. Faker rất yếu máu rồi. Anh ta không quy ta. Chắc là anh ta nghĩ rằng cái tình huống đấy có thể bị cản lại bởi lính. Faker chưa về được. Bexen lại được máu kìa. Rất quái, cực kỳ quái là Bexen. Anh ta thực sự là rất nhiều não rồi, nó thực là như vậy. Giờ thì không về được. Tấm thảm bất ổn, mặt đất dậy sóng. Ê! Một pha mặt đất dậy sóng, đoán hướng hơi lệch tới từ Bexen. Anh ta không cản được, nhưng anh ta đang có được 88 chỉ số lính, 89, 90 và 91 chỉ số lính. Chiến thắng dành cho Bexen rồi, quá khó cho Faker. Bây giờ Faker bổ sung thêm được một cái sách quỷ mà thôi. Trong khi đó Bexen về anh ta sẽ cầm thêm máu, nhưng nhận Doran. Không, anh ta cầm thêm một sách quỷ nữa, gia tăng khả năng hồi chiều để đẩy đường nhanh hơn. 2 bình máu nữa. Faker thì về nhà không có bình máu nào, bình máu duy nhất anh ta đã bấm rồi. Và Bexen chỉ còn cách chiến thắng có 9 chỉ số lính nữa mà thôi. Faker phải làm mọi thứ anh ta có thể để ngăn cho Bexen tiếp cận được những con lính này. Rồi, ngăn ăn ngay mấy phát phi thật, làm choáng thành công đối phương, quăng được thêm lính vào mặt. Và Faker đang muốn tiến lên, anh ta tích được rất nhiều cầu dưới chân. Bexen biết mình còn cái lá chắn, cực kỳ bình tĩnh, mất đi hồi máu là Faker. Còn trong đấy thì Bexen còn lá chắn kìa, vẫn đang chờ. Đủ luôn, anh ta còn đủ mọi thứ, anh ta còn cả kiệt sức nữa. Faker đang cố gắng ép góc đối phương, nhưng mỗi chiêu thức Faker sử dụng sẽ là một thứ mà khiến cho Bexen trở nên chiến thắng nhiều. Phát đi cái bình máu đấy và quay trở lại với thêm một cú quy chính xác, nhưng anh ta sẽ lấy điểm vào gục vì Bexen chỉ còn chấm tí máu mà thôi. Hoặc anh ta dùng lại chắn chưa? Anh ta chưa. Thế nữa cơ mà. Tức là đầu anh ta còn sạn quá rồi. Đầu anh ta hơi nhiều sạn. Nói thật là ông Bexen ở trong đầu rất là nhiều sạn, não to, não cực kỳ to luôn. Còn đây không dùng lá chắn bởi vì ta biết là nếu như Faker quay ngược trở lại với thêm một cú quy này, anh ta sẽ bật lá chắn. Anh ta phải cố gắng cắm mặt cắm mũi ăn nốt đi cái chỉ số lính cuối cùng. Nhưng mà tôi vẫn thấy hơi ghê cái pha mà Bexen đi thẳng lên để ăn lính. Anh ta cứ đứng ở nhà là cũng thắng rồi mà. Với cả kể cả là anh ta có bật cái lá chắn sớm để chặn định sát thương đến chiều cuối đi, thì anh ta cũng sẽ tiết kiệm được lượng máu của mình. Và cú quy cuối cùng đến cũng không thể nào hạ gục được anh ta. Sao anh ta liều thế nhở? Biết sao bây giờ? Người chơi có kỹ năng người ta khác lắm, người ta có cái lối suy nghĩ khác mình lắm. Ghê, tôi công nhận cái chiến thuật với Talia của Bexen là ghê. Đẩy đường ngay từ những cấp độ 1 khiến cho Faker không có cơ hội để thở. Anh ta không ăn được bất kỳ một bình máu nào, gần như là không ăn được bình máu nào ở trên khu vực gần trụ. Ngoài con Zoe ra chắc chắn con nào đẩy đường nhanh hơn con Talia không đường giữa kiểu như thế đâu, đúng không? Có lẽ là như vậy. Thôi các bạn thân mến, chúng ta vừa mới được chứng kiến một màn so tài rất là nhiều não tới từ Bexen cùng với Faker, một thanh niên tay to. Nhưng cùng thì chiến thắng đã thuộc về Bexen. Chúng ta hãy cùng chờ trong ít phút nữa để xem cuối đầu tiếp theo ai sẽ là đối thủ của Bexen trong khuôn khổ bán kết. You know, who can all in easier against the Talia. He felt probably very safe. You know, of course it's blind pick, lock in for him and just focus on pushing. And cool strategy. Knocks out Faker again. Not bad. He didn't get a mirror match this time, but Faker ends up dropping in the quarterfinal. But not really Faker messing around this time. It did feel was playing for the win and definitely did get a little bit out prepared there by Bjergsen, so very well played for him. But next off is going to be Jisoo versus Mako. Mako, support player, already having
taken down one mid laner. He's now looking to take down a top laner here. Jisoo with such an exciting finish. Actually, both these guys had incredible finishes to their games yesterday. Jisoo with a turret dive on BOE had like 3 health left when he wins, and Mako, the minions assisting him in his 1v1, able to finish it off against Frozen's Lux. Yeah, exactly. The Azir pick for himself was struggling a little bit in the game, but especially with actually last hitting, was definitely not something Mako was doing too well with, but he managed to get the all-in, which but is he had the sick important. Azir mechanic. Exactly. Who needs to last hit if you can just win through all innings? Just gotta last hit the player. I'm excited though with Jisoo because I think, like again, we talked a little bit about this yesterday with the introduction of his team, like very much focused on like these bruisers, you know, these carries that can all in up in the top lane, and I really want to see that from him. Yeah, so do I. Gotta love seeing all the fan signs in the background there. A lot of Chinese support here. People showing up to support Mako. Yep. And tons of fan signs there in the crowd. People pretty excited and already getting the respect ban of the Azir. That's gotta feel good. I like it. I like the Pantheon ban as well. Jisoo used that one so successful. Các bạn thân mến, vừa rồi là một trận đấu rất là căng thẳng và nó đậm chất chiến thuật đến từ cả hai người chơi, đặc biệt là Bersen. Những cái thứ mà anh ta nghiên cứu đấu rất là ghê gớm. Và bây giờ chúng ta chuyển nhanh đến với cặp đấu một tiếp theo. Đại diện duy nhất còn lại của khu vực Đông Nam Á, Jisoo đối đầu với người chơi hỗ trợ ở khu vực Trung Quốc là Mako. Đây cũng là một cái kèo đấu khá là đặc biệt khi đây là một kèo đấu giữa đường trên và hỗ trợ, và đây là những đại diện còn sót lại duy nhất ở các khu đường khác thôi. Còn những cái đại diện còn sót lại hiện tại đều là đường giữa hoặc là xạ thủ, những cái vị trí mà chúng ta đều được biết là rất có lợi thế trong kèo đấu 1-1. Chính xác là như vậy, và tôi cảm thấy khá là ngạc nhiên bởi vì các vị huấn luyện viên lựa chọn họ được chọn mỗi khu vực được chọn 2 người để có thể tiến vào giải solo này. Thì thường là người ta sẽ chọn là xạ thủ này, đường giữa này, đường trên này, hay thậm chí là đi rừng. Còn về hỗ trợ thì cũng không có nhiều những cái kỹ năng lắm, nhưng chúng ta hãy cùng quay lại với 6 lượt cấm và chọn đến từ cả hai đội. Thì Jisoo quyết định cấm đi đó là Azir này, Lucian cùng với Kalista. Trong khi đó thì Mako quyết định là không cho Pantheon, rồi Jay, rồi thêm cả con bài Rengar được xuất hiện nữa. Jisoo đã khóa lại, Mako đã khóa lại Syndra rồi, và Olaf trong tay của Jisoo. Olaf với phép bổ trợ đó là tăng tốc và kiệt sức. Một kèo 4 khô máu. Không còn cho mình đó là ở cái thể thức này không còn cho mình cái phép bổ trợ đó là bóng tuyết nữa đúng không? Bóng tuyết chính xác, dấu nữa đúng không? Còn nếu như mà có cái phép bổ trợ đánh dấu đó, tôi nghĩ rằng chắc chắn rằng Olaf với Jisoo sẽ muốn lấy cái phép bổ trợ này. Nó có lợi hơn rất nhiều so với cả cái tăng tốc. Phải nói là như thế, cái tiếp cận trong nháy mắt mà thôi. Nhưng không có thì Jisoo tạm thời hài lòng với phép bổ trợ đó, tăng tốc và kiệt sức. Và sẽ có những tình huống muốn all in ở cấp độ 6 chẳng hạn thế, hoặc là ở ngay cấp độ 2, 3 ấy, là cái thời điểm mà Olaf cực kỳ mạnh, dí người rất là ghê. Và Mako có lẽ anh ta cũng biết điều đó, những phép bổ trợ phòng ngự trên người anh ta đang chứng tỏ rằng anh ta hoàn toàn có sự tôn trọng với cái Olaf của Jisoo. Và phân tích thêm một cái điểm Hùng đã chia sẻ từ trước, đó là bình thường huấn luyện viên sẽ được chọn ở hai vị trí này. Thường là bạn sẽ muốn lấy một xạ thủ và một đường giữa bạn đúng không? Nhưng không phải là CJ được chọn trong kèo đấu này, mà đó là Mako. Có lẽ rằng Mako đặc biệt hay ở trong kèo đấu 1-1, anh ta có những cái suy nghĩ tinh quái ở chẳng hạn thế. Trong kèo đấu 1-1 mà không có sự tự định của rừng thì nhiều lúc bạn phải có một chút đầu óc sáng tạo để có thể chiến thắng được sau được đối phương. Thường thì ở các khu vực như là LPL hoặc là VCS đây thì chúng ta thấy được là các người chơi ấy, thì thường có những cái sự di chuyển vị trí rất là nhiều, và nhiều người chơi là có thể đi được đa vị trí, như giống như là Levi là ngày xưa anh ta đi đường giữa này, Mako hình như là ngày xưa cũng đi một cái khu vực đường khác chứ không phải hỗ trợ đâu, tôi không nhớ lắm, hình như là đường trên hay sao ấy. Nhớ mang máng là xạ thủ gì đó, nhưng mà không quan trọng nữa. Jisoo với điểm ngọc tái tổ hợp, đó là thiên thạch bí ẩn, anh ta vừa tung ra một cú quăng dìu của mình thì phải. Chính xác, tôi cũng dự đoán đầu tiên là Olaf thì thường là nếu mà đi solo thì sẽ mang cho mình thiên thạch, bởi vì cái khả năng làm chậm đến từ dìu ấy nó sẽ bổ trợ cho thêm cái phép này khả năng dồn sát thương. Và bắt đầu với thể thức solo, đó là Jisoo cùng với Mako tiến vào với hai đợt lính đang có ở trên sân. Jisoo chưa gì đã hụt mất một con rồi, và bây giờ ném dìu ở góc độ này ta không thể nào nhặt lại được nữa.
Và Meiko đang thi đấu rất cẩn thận, anh ta chỉ tung những cú quy mình để dọn dẹp lính mà thôi. Jisoo có động thái tương tự như vậy, anh ta được 2, Meiko cũng tương tự như vậy, rất khéo léo đi mất thêm chỉ được số và nữa. ném cái dìu trúng vào mặt của Meiko. Những phát làm chậm khiến cho cái thiên thạch bí ẩn gần như là chắc chắn trúng, phải nói là như vậy. Còn Meiko với cái chịu Eri thì bản thân nó vốn không truyền được rồi, không phải là một vấn đề dành cho anh ta. Cấp độ 2, Meiko nâng vào cú quét tan kẻ yếu, nhưng vừa rồi một tình huống anh ta quét không trúng vào Jisoo. Jisoo vẫn đang rất chậm rãi, anh ta đang giữ ở một thế lính mà khiến cho Meiko không dám lao lên để có thể ăn được những cái con lính này. Meiko đang tốn hơi nhiều năng lượng vào việc đẩy lính mà thôi. Nhưng bây giờ Jisoo tôi nghĩ rằng anh ta đang một thế trận khá là ổn trước Meiko. Chính xác, khi mà Olaf lên cấp độ 2 anh ta sẽ cộng luôn cho mình cái khả năng có thể tiêu diệt quái bằng chính máu, bằng sát thương chuẩn bằng máu của mình. Thì sau khi mà tiêu diệt được con quái đấy thì anh ta sẽ hồi lại cái lượng máu đã mất. Và hãy nhìn xem, Jisoo rất đơn giản thôi, cứ lao vào bổ củi và lát hit lính rất là đơn giản. Còn Meiko thì cứ chắt chiêu từng đợt lính, làm choáng được Jisoo rồi. Nhưng đó là những cái pha làm choáng mà Jisoo bây giờ lượng máu của anh ta hoàn toàn có thể tự tin lao lên tấn công Meiko, thậm chí là còn thích thấp máu, bởi vì khi mà Jisoo đã thấp máu thì anh ta có thể tận dụng cái nội tại của mình, nếu mà có đủ khoảng cách để tiếp cận, quăng dìu lao thẳng của đối phương, tận dụng tốc độ đánh được gia tăng để có thể kéo máu Meiko xuống thấp giống như mình luôn. Cái này thì hay, Jisoo đang có khoảng trống để biến về. Tôi nghĩ là ta nên biến về vào tầm này. Anh ta đã bấm hết cho mình những cái số của cái bình thuốc biến dị rồi, thời điểm này về nhà cũng là hợp lý, nhưng có lẽ rằng tiếc các đợt lính có xe to đứng lại cố gắng ăn được nốt con xe pháo này, anh ta mới biến về. Nhận thấy rằng Meiko không còn quá nhiều năng lượng. Đó, đúng. Jisoo với cái chiêu thức bổ củi anh ta có khả năng sử dụng chiêu bằng máu của bản thân, và nếu như tiêu diệt được con lính với bổ củi, anh ta hồi lại một phần nào đó lượng máu mà anh ta bỏ ra. Bây giờ đây là cái thời điểm mà tôi nghĩ rằng Jisoo có thể lao lên ghép lực vào người của Meiko rồi, nhưng vẫn đang thi đấu rất là cẩn thận. Meiko còn đủ năng lượng để tung ra một bộ combo hoàn chỉnh với cái điểm giải băng năng lượng của anh ta đang hồi phục năng lượng khá là ép góc, một thế ép góc. Một tình huống mà Meiko làm choáng thành công và bồi thêm rất nhiều sát thương người Jisoo, ép cho Jisoo phải lùi về. Tình huống quăng dìu trượt khá là tai hại của Jisoo khiến cho anh ta bây giờ anh ta mất cái thế lính vào tay của Meiko. Đây là một đợt lính có xe và Jisoo thì đã phải biến về. Tôi không biết rằng liệu rằng Jisoo có kịp ra để ăn được cái kinh nghiệm, ít nhất là cái kinh nghiệm có xe này không. Về nhà cầm thêm một hỏa ngọc để giúp cho anh ta có thêm được hồi chiêu Muốn chơi kiểu, tức là Jisoo bây giờ sẽ tập trung lên đến cấp độ 6, sau đó bật tốc hành ném kiệt sức của mặt đối phương, rồi với cái hỏa ngọc này anh ta sẽ có thêm lượng hồi chiêu, thêm một lượng chống chịu nữa để có thể băng thẳng vào và tiêu diệt Meiko. Tôi nghĩ rằng ý định của anh ta là như vậy. Với chiêu cuối tận thế ra đó, anh ta mua được gì khác. Anh ta có thể là bổ sung thêm một kiếm Doran hoặc một kiếm dài. Cái map này thì không mua được kiếm Doran đúng không? Bổ sung thêm được giày, tức là giày cũng là khá là quan trọng cho Jisoo với tình huống luồn lách né chiêu thức của đối phương cũng như là pha truy đuổi Meiko, bởi vì rõ ràng thi đấu kiểu này thì Jisoo khá là khó để có thể chiến thắng đối phương mà chỉ dùng lính. Bây giờ anh ta đang đẩy một đợt lính rất là to vào trụ của Meiko, nhưng Meiko đang xử lý cực kỳ tốt, 38 so với 37. Meiko cái thời điểm anh ta hoàn thành xong được cái bị chưa thất truyền, năng lượng sẽ không là vấn đề dành cho Meiko nữa, sẽ tự tin đẩy đường so với cả là Jisoo. Còn Jisoo nếu như anh ta cứ thi đấu như thế này không hại của đối phương thì tương đối khó, vì Meiko đang farm cực kỳ ổn, đinh ở khu vực giữa. Cái quăng dìu của Jisoo ấy, cái lượng năng lượng nó được sử dụng nó không đáng bao nhiêu cả. Như hãy nhìn Meiko, anh ta liên tục phải sử dụng những cái bộ chiêu thức như là đặt cầu này, rồi quét tan kẻ yếu, rồi thêm cả những cái bộ chiêu thức để có thể dọn lính nhanh nhất. Và hãy nhìn lượng năng lượng của Meiko nó tụt rất là sớm, khiến cho Jisoo bây giờ anh ta vẫn giữ được cái khả năng dùng chiêu thức rất là ổn định của mình, và cứ farm lính bằng máu thôi là đã hồi lại một lượng rất là cơ bản rồi. Tìm góc, đi thẳng vào bụi cỏ, hít lượt kinh nghiệm, sau đấy đứng ở trong bụi đó quăng những cái dìu ra, vừa cấu máu vừa khiến cho Meiko phải liên tục đề phòng. Và những cái cú thiên thạch nó rơi trúng vào đầu Meiko, cấu đi một lượng máu rất là nhiều. Còn khả năng hồi phục đến từ Jisoo với cái bình thuốc biến dị này tôi nghĩ rằng nó hoàn toàn vượt trội hơn so với phía bên kia. Số 2 đến từ Jisoo, đợt lính này đẩy lên có lẽ sẽ dễ dàng cho Jisoo có thể ăn được chọn nó, nhưng Jisoo đang đi lên hơi cao, anh ta đang đánh cược tính mạng của bản thân, phải nói là như vậy. Ta tiến vào, anh ta cố gắng ăn được máu. Đây là thời điểm mà Jisoo muốn lao lên, chưa bật cho mình tận thế, bây giờ mới bật. Meiko bấm cho mình đó là cái lá chắn, nhưng Jisoo ăn được máu rồi, lợi thế rất lớn để cho Jisoo. Meiko không còn nhiều năng lượng, và đó dành cho Jisoo.
Đại diện của Đông Nam Á đã có được chiến thắng tiếp theo của mình ở tại giải đấu solo 1-1 này. Một tình huống mà nếu như Jisoo không ăn được cái cục máu đó thì tôi không biết điều gì sẽ xảy ra nữa. Một tình huống quy trúng nữa thôi của Meiko là đủ rồi. Nhưng tốc độ chạy của Jisoo là đủ để anh ta tiếp cận được cái bình máu đó. Và khi anh ta ăn được cái bình máu đó là mọi chuyện thì gần như đã ngã ngũ rồi, khi mà Meiko đã hết sạch năng lượng. Và một tình huống quang dìu là đủ để đưa Meiko lên bảng điểm số. Đại diện cuối cùng của chúng ta, Jisoo, vẫn sẽ tiếp tục bước vào bán kết. Và Việt Nam Sport TV xin hẹn gặp lại các bạn nghỉ trong ít phút. Và chúng ta sẽ tiếp tục quay trở lại khi mà trận đấu tứ kết tiếp theo được bắt đầu. Not framing. Jisoo was so low. We're literally talking like fraction of a second right there on who got that heal. Yeah, exactly. If he had gotten either of those heals, he would have won the 1v1. It was extremely close, but bets it all on that, not able to get it. Very clearly was disappointed with himself. You can see on the reaction. Yeah. Jisoo, cool as a cucumber. He's moving on again. Second time where he ends up in a crazy all-in where he almost dies, but just wins. Pantheon, now Olaf, clearly happy playing the bruisers against some of these long-range mages or AD carries. Yeah. And right now, he is advancing to the semifinal. Yeah, and it's going to be a semifinal against Bjergsen, who just took down Faker. So another that is going to be maybe pretty interesting. We might see another all-in. He's already been making short work of a couple of mage players. So maybe not short work, but he's been winning. He's been winning, and that's all that counts. He's got 2 W's, even though he only had 2 HP at the end of them. I really think, though, there were moments where he could have waited a little bit longer, you know. Perhaps. Baited a little bit from the brushes, but instead he went all in for that heal as well. And super, super close. Very fun once again. We've actually had some really good 1v1s where no one has just been super boringly just farming 400 CS. Like the Bjergsen Faker one was very back and forth, could definitely gone both ways, even though it ended with 100 CS. Definitely been some good ones. Our next one is going to be a good one as well. It's 2 bot lane superstars from their regions. It is Uzi versus BRTT. We have last year's reigning champion. He already talked about it a lot. He wants to be the first guy to win the 1v1 back-to-back. No one has ever done it before. Will he be able to do it this year, Martin? Again, he's definitely the favorite. And again, if you have to pick a guy to win this tournament, it is Uzi. Now against another AD carry. Wonder what we're going to see from them. Again, I feel like there's a lot of viable 1v1 AD carries in the current meta. We're not talking like Ashe and these kind of things. Like it's mainly the Varus, it's the Lucian, MF, Caitlyn is a potential, or an option at least. Draven is what we saw. Of course for BRTT against Sneaky. And it was a close one as well. It just ended it. Skin of his teeth. 1 CS and ended up knocking Sneaky out. Uzi was also a guy last year who did do a lot of the mirror matchups. He was actually even willing to play mage mirrors against some of the mid laners. He was beating them with that. He was beating them with the AD carry mirrors. So Uzi is another guy who can play a lot of different champions. Obviously, if AD carries are strong as they are, you're expecting him to still focus on that. But I don't think that he is someone to back down from any sort of skill contest. Bans the Draven instantly. Nasus ban coming in. So I feel like that's, again... Chúng ta một lần nữa quay trở lại với thể thức solo 1 đấu 1 và đây sẽ là một kèo đấu solo 1 đấu 1 giữa 2 xạ thủ một lần nữa. Đó là Uzi, đương kim vô địch trong cái thể thức All Star này, và đối đầu anh ta chính là chàng trai đến từ Brazil, BRTT. Phải nói rằng BRTT cũng rất là nhận được nhiều sự hâm mộ đến từ tình cảm, đến từ những cái fan hâm mộ trên toàn thế giới. Đặc biệt là cái thời điểm anh ta cầu hôn bạn gái mình ngay giải đấu, tôi nhớ là chính như là chung kết thế giới phải. Và cái lối đánh công hiến của BRTT cũng khiến cho cái tình cảm của fan hâm mộ dành cho anh ta càng thêm lớn hơn. Cầm chiếc Raven cái đã từ Uzi, anh chàng BRTT xăm Raven lên tay, không có lý do gì không cầm Raven khi ở đối đầu anh ta cả. Azir, Kalista là sự chọn tiếp theo của Uzi. Còn đối với BRTT, anh ta cấm Nasus, cấm đi Caitlyn. Nhưng tôi nghĩ là Uzi cũng chẳng đánh những cái con bài nào khác ngoài xạ thủ đâu. Chính xác. Ở trong cái thể thức solo 1-1 này thì xạ thủ có một cái lợi thế hơn rất là nhiều, bởi vì họ có thể tấn công lính này, lượng sát thương nhiều này, công trụ cũng vẫn ổn và khả năng dùng chiêu thức nữa. Thì bây giờ BRTT quyết định là cấm đi Pantheon để có thể loại bỏ cái khả năng mà gây cái sự đột biến, như trong ngày thi đấu hôm qua đã có một anh chàng sử dụng Pantheon và chiến thắng với 2 cái khiên của mình, đỡ hoàn toàn 2 phát bắn của trụ và lấy lại được lợi thế rất là nhiều. Và chưa kể là cái nội tại của cái đâm lao là có thể khiến cho những mục tiêu dưới 15% máu chí mạng 100%.
Hoàn toàn đồng ý, nhưng mà kể cả nó có mạnh thế hay mạnh nữa, tôi nghĩ rằng Uzi vẫn sẽ lấy xạ thủ, vì anh ta là một người chơi rất tự tin với kỹ năng cầm xạ thủ của mình. Gã kèo à? Chắc là có gạ kèo. Tôi nghĩ là như vậy, chứ chẳng có lý do gì hai người chơi tự động lấy Miss Fortune cả. Còn hàng tá những con bài khác Uzi có thể lấy hạn như con bài Varus, con bài sở trường của anh ta trong kèo đấu solo 1-1 này, hay là đợt trước anh ta cũng đã có chiến thắng với Queen. Thì như là Queen trận đấu với Queen thì anh ta chiến thắng Optimus thì phải. Optimus hồi đấy đánh dây, tôi nhớ mang má là như vậy, và đã phải bất lực trước Queen của Uzi. Còn kèo Miss Fortune này thì những cái thứ đáng nói ở đây là gì? Đó là những tình huống căn góc với cái bắn 1 được 2, có lẽ chỉ là như vậy mà thôi. Cấu máu với cả mưa đạn. Mưa đạn thì không chỉ tung ra là nó sẽ trúng. Chính xác. Và với hai xạ thủ như này thì kèo này sẽ là một kèo rất là căng thẳng, bởi vì cả hai bên sẽ vận dụng tối đa khả năng đánh Miss Fortune của mình để có thể lấy được lợi thế trước đối phương. Thì Uzi, chúng ta nhìn thấy cái vẻ mặt của anh ta là biết là anh ta coi cái thể thức này nó quan trọng như thế nào rồi. Vẻ mặt rất là căng thẳng, kiểu một người đang là đương kim vô địch thì anh ta sẽ muốn giữ cái ngôi vương không nào mà để cho những cái người chơi khác đe dọa đến cái ngôi vương của mình được. Miss Fortune không phải là một hiện tượng mà nó thể hiện được hoàn toàn cái kỹ năng của Uzi. Phải nói là như thế, Miss Fortune là một bộ tướng xạ thủ tương đối dễ để có thể vận hành. Nên chúng ta cùng chờ xem. Đầu tiên đó là cái căn góc của cái bắn 1 được 2 là cái thứ tạo nên sự khác biệt. Cái thứ hai đó là hãy xem cái cách mà hai người chơi vận hành cái đợt lính nó như thế nào. Họ sẽ đẩy đường hay là họ sẽ cố gắng đóng băng. Đó là thứ rất ảnh hưởng trong kèo đấu solo 1-1 này. Tỉnh táo, Uzi đi vào trong bụi, nhưng mà với cái khả năng tăng tốc chạy của mình thì anh ta đơn giản là né được ra cái mưa đạn vừa rồi đến từ phải tăng vào W để mới có tốc độ chạy. Còn đó không phải là cái nội tại của Miss Fortune nữa rồi. Bây giờ nội tại của Miss Fortune là nội tại đánh yêu. Đánh yêu, tăng sát thương lên mục tiêu đầu tiên trúng phải, đúng không? Nói chung là mỗi khi bạn đổi sát thương thì điều đấy. Ôi, BITT vừa ra một cái là đã bị bắn cho mất đến 1/4 cây máu này rồi. Cái hai bên trao đổi. đó là không phải thiên thạch đến từ hai người chơi, đó sẽ là cái chiều Eri. Chính xác. Giúp cho những phát bắn nó cũng đau đớn và kích hoạt được cái nội tại của thiên thạch. Đều nâng vào vừa đạn rõ ràng rồi, vừa có khả năng đẩy lính, vừa câu máu đối phương tương đối dễ dàng, không tội thì không lên. BT có một phát bắn khá tốt và trao đổi trước tạm thời là khá rồi của Uzi. Kiếm Doran dành cho BNTT. Còn đối với Uzi đó là một thanh trường kiếm và hai bình máu. Uzi lên cấp độ 2 trước và ngay lập tức một cú quy và thẳng mặt của BNTT, tương đối khó cho anh chàng này rồi. Thế cả cái góc này anh ta đến với All Star với cái tên là TT thôi, còn BR là cái khu vực của anh ta. Nhưng mà chúng ta đã quá quen với cái tên BNTT rồi, cho nên tôi sẽ vẫn tiếp tục tạm thời gọi anh chàng này là BNTT đi. Ô, rất ảo. Có tình huống mà cái viên đạn của Uzi nó đi một góc khúc, thường là nó sẽ đi đường thẳng. Chính xác là đi đường vừa rồi, cái pha vừa rồi thì cái viên đạn sau khi kết liễu nó còn lính, nó lại ngoặt một cái góc khoảng tầm 45 độ và thẳng mặt của VNTT. Tương đối khó chịu, VNTT rất thấp máu rồi, anh ta chưa có một tình huống quy nào đáng chú ý vào mặt của Uzi cả. Học hình giỏi đúng không? Và nếu mà những cái cú quy mà trúng vào người của Uzi thì sát thương nó không chỉ đến từ cái sát thương cơ bản của cái bắn 1 được 2 mà còn thêm cả sát thương của nội tại đánh yêu nữa. Và rõ ràng Uzi tận dụng được tối đa điều đó và anh ta cấu máu BRTT rất nhiều. Anh chàng này đang phải có những cái góc né ra khỏi những cái hướng của Uzi. Anh Uzi này có được cái thế lính và lập tức trao đổi luôn, và BRTT thấp máu bật luôn lá chắn. Uzi lui về được và không muốn trao đổi nữa. Uzi rất thông minh, anh ta câu được một phép hỗ trợ quan trọng đối phương, anh ta chẳng mất gì cả, anh ta còn đủ cả lá chắn lẫn cái hồi máu. Bây giờ BRTT chắc chắn là người phải về. Cái tầm này thì hơi xa để cho Uzi có thể phá bằng một tình huống mưa đạn, nhưng anh ta sẽ là người được đẩy được, bật luôn cả cái W lên để gia tăng tốc độ đánh và đẩy thật nhanh và chủ BRTT. Uzi về với 1.400 tiền, trước đó BRTT chỉ có 1.001 thôi. Anh ta bổ sung thêm được kiếm Doran và Uzi lấy nhanh phụ và điểm cảm hứng, có được thêm một cái bánh quy nữa. Tức là bây giờ Uzi sẽ có được một lượng sát thương cũng như là tốc độ đánh nó nhỉnh hơn một tí so với phía bên kia của BITT. À không, cái nhánh cảm hứng phụ thì cái điểm nó vẫn cộng sát thương. Cái đúng, có cộng sát thương nhưng đó là đến từ cái nhánh pháp thuật cơ. Nó quyết định vào cái nhánh chính của bạn, còn nhánh phụ thì bạn lấy cái gì nó sẽ lấy theo cái nhánh chính mà thôi. Và Uzi về nhà hoàn thành được xong cái giao hùng tàn, như vậy là đồ hơn hẳn rồi. Khó mà
BRTT có thể trao đổi lãi được với Uzi với cái lượng đồ là 2 kiếm đô la kia. Uzi đang rất giàu. Và những chiều cuối của Uzi nữa, những tình huống đứng solo bắn chiều cuối, Uzi vẫn sẽ là người lợi hơn. Đầu tiên anh ta đã lợi hơn phép bổ trợ rồi đã. Thứ hai là anh ta có lực lượng sát lực trên người, còn BRTT không có, anh ta chỉ có sát thương và khả năng hút máu thôi. Chính xác, với lượng sát thương như này và thêm cả là BRTT sau khi về nhà anh ta lựa chọn cho mình 2 kiếm Doran để tăng khả năng hút máu cùng với một chút sát thương, trong khi phía bên này thì đã là cái dao hung tàn cùng với những cái bánh quy, cái bình máu cứ 3 phút thì nó chuyển đến một lần. Và như vậy thì Uzi khả năng hồi phục của anh ta tốt hơn, bởi vì cái bánh quy cơ bản là đã hồi phục tốt hơn những cái bình máu rồi. Bây giờ cả hai bên đang có một sự chênh lệch về chỉ số lính gần như gấp đôi. Chiêu cuối tung ra từ Uzi, BRTT dễ dàng né ra được nhưng lượng máu mất đi cũng rất là đáng kể ở thời điểm này. 29 so với 53 chỉ số lính. Rõ ràng là Uzi đang gây một cái sự khó chịu cực kỳ trên người của anh chàng xạ thủ của Brazil. Như vậy là nhánh phụ Uzi đã lấy cái cảm hứng ở một điểm anh ta nâng vào quy, tới điểm là anh ta nâng vào gì? Câu hỏi của tôi là anh ta có nâng vào cái vay thợ không? Tôi nghĩ là anh ta sẽ lấy vào cái tầm nhìn thấu thị vũ trụ. Cái thấu thị vũ trụ sẽ giảm thời gian hồi chiêu của phép bổ trợ này, của chiêu thức này, của rất nhiều thứ trên người của Uzi. Như vậy là anh ta sẽ có khả năng cấu máu, kéo máu tốt hơn và tận dụng tối đa cái chiêu cuối của mình. Và với cái lợi thế về trang bị liên tục ép cho đối phương về nhà, Uzi đã tiến rất gần chiến thắng rồi, hơn BRTT tới 25 chỉ số lính. Bây giờ BRTT về nhà hoàn thành được xong thêm 2 kiếm dài nữa và anh ta đang phải bắt buộc là đấu tay đôi với Uzi để có được chiến công đầu, nhưng quá khó, lượng đồ anh ta đang là thua hơn. Và đối phương cũng đã có hút máu với 2 kiếm Doran về nhà rồi, rất giàu, đó là Uzi. Sau cái dòng tàn anh ta có thêm được 2 kiếm Doran nữa, lượng đồ đang là hơn hẳn, anh ta đang hơn đối phương phải đến 400 tiền. 400 tiền đó là lượng, đúng là cái lượng đồ nâng cấp 2 kiếm dài thành cái dòng tàn luôn. Và đó là cái gì mà Uzi đang hơn so với BRTT. Bây giờ Uzi chỉ cần farm thôi là cũng đã thắng rồi. Các hỗ trợ còn nguyên khó để cho BRTT có thể hạ gục được Uzi trong tình huống solo kill. Chính xác là như vậy, với lượng sát thương nhỉnh hơn, với lính đang nhỉnh hơn thì liên tục bị ép trụ, BRTT chỉ có một cơ hội đó là solo kill thắng được Uzi thôi, chứ tầm chênh lệch lính đến 23 con như thế này thì tôi cũng không nghĩ là anh chàng đến từ Brazil có thể phần nào đấy lấy lại được cái thế trận của mình. Vừa nãy thì Brazil đã thua Trung Quốc ở cái giải 5 năm rồi, lại chiêu cuối đến từ Uzi, nó hồi rất nhanh, nó hồi dùng rất nhanh đúng không? Thì hoàn toàn hợp lý đến từ anh chàng này, anh ta lấy nhánh cảm hứng mà, thì thấu thị vũ trụ cũng là một điểm có thể được tận dụng. Đến thời điểm này thì lính liên tục ép vào, BRTT đang phải farm lính dưới chân trụ, nó khá là khó, và nhất là với một mid fountain thả mưa đạn sau đó là căn quy các thứ. Uzi thì cứ đứng đơn giản, lúc nào lượng máu của BRTT cũng chỉ ở khoảng một nửa đến 2/3 cây thôi, không thể nào mà lên được, bởi vì Uzi liên tục đứng ngoài, anh ta có thế lính, anh ta cấu rỉa vào mặt của BRTT rất nhiều. Bây giờ BRTT không thể nào tập trung vào việc farm quá nhiều những gì anh ta làm đầu trận nữa. Bây giờ anh ta đang phải cố gắng khe góc để câu máu Uzi càng nhiều càng tốt, để những tình huống chiêu cuối của BRTT trả ba lợi hại hơn và hạ gục được Uzi. Uzi thì chẳng cần phải làm thế, anh ta có chiêu cuối nên anh ta sử dụng vừa câu máu đối phương vừa đẩy đường, anh ta chỉ còn cách chiến thắng khoảng 15 chỉ số lính nữa thôi. BRTT cực kỳ nỗ lực trong việc đó là chặn Uzi, bật luôn cả chiêu cuối nhưng Uzi có hồi máu. Và bây giờ Uzi đơn giản thôi, một đòn đánh này nữa là quá đủ để cho Uzi giành được chiến thắng, nhưng không đủ tốc độ di chuyển. BRTT cũng chạy rất nhanh vì anh ta kích hoạt cho mình cái chiêu thức W lên, nhưng đây là khoảng thời gian Uzi sẽ được farm. Uzi có được thêm một chút năng lượng đến từ cái bình máu kia là anh ta sẽ tiếp tục đẩy đường này. Bây giờ đã 91 rồi, 92, 4 con này xong là 96, biến về chiến thắng. Có lẽ là chiến thắng của ván đấu lần này thì đã có chủ nhân rồi. Và Uzi vẫn tiếp tục tiến sâu vào vòng trong. Anh chàng King of Solo này có vẻ như là rất muốn lấy được cái lần khẳng định thứ hai, lần khẳng định về thể thức solo thứ hai của mình. Thực ra thì trong giải đấu Trung Quốc vừa rồi, LPL vừa rồi thì Uzi cũng không kiếm được ngôi vô địch nào cả. Nên thôi, lần này tiếp tục kiếm thêm một cái ngôi vô địch về giải cá nhân nữa để làm đẹp cái thành tích của mình. Anh ta sẽ không còn là vua về nhì nữa. Tạm thời là tôi dự đoán như vậy. Ở thời điểm này thì BRTT đang cố gắng nỗ lực hết sức trong vô vọng, và Uzi đơn giản là lao lên mà thôi. 96 chỉ chiều cuối này, đây tung chiều cuối ra ăn lính cũng được luôn, và đúng như vậy.
Uzi có được 100 chỉ số lính, chúng ta tiếp tục đi vào vòng bán kết của thể thức solo 1 đối 1. Không thể nào làm được gì hơn, đó là BRGT. Và sau trận đấu này thì còn một trận đấu sẽ là hết còn một trận đấu tứ kết nữa, đó là hai cái trận đầu tiên của chúng ta như là Prey gặp Red Led. Trận tứ kết cuối cùng đó là Prey đối đầu với Red Led. Nếu mà đó một trận đấu như vậy khá là căng thẳng đấy. Cũng là một cái kèo đấu mà xạ thủ. Không có cái sự ân oán cá nhân ngày xưa, kiểu có liên đợ ngày xưa là Prey cũng từng thua Red Led ở trong thể đấu 1 đối 1 rồi. Tôi nhớ là như vậy, tôi nhớ là thâm thù đại hận đây. Tôi nhớ là cầm Kennen sát thủ vật lý, sau đó là Prey thua một cách khá là đau đớn. Thì đây là một kèo đấu rất là đáng chú ý. Red Led và thành niên tiếp tục có tinh thần try hard và liên tục vào sâu trong thể thức 1 đối 1 này. Nếu thế thì Red Led lần này sẽ phải cố gắng rất là nhiều đấy, bởi vì anh chàng Prey này tiến cũng khá là xa và đại diện đi cùng anh ta là Faker cũng đã bị loại rồi. Và đó là những câu chuyện của cái cặp đấu sắp tới và cái này Sport TV xin hẹn gặp lại khi mà trận đấu giữa Prey và Red nó được diễn ra. You're getting 2 to 3 biscuits depending on how long the game actually lasts. That is a lot of health. Then you're getting 3 to 4 potions with your actually extra money that you can have there as well. So that's so much extra health. The only one we also see from the other one, sorry, we also see from a lot of players is resolve. So then you get second win, get either 5 armor, 5 MR, depending on what you do. And that is effective as well to try and be a little bit here, not to stay a little bit longer in the 1v1. But it's funny, you get how much sustain and mana just means because you're constantly poking each other. And if you're out of mana, you're really not a threat. And I think if it's a full-on all-in, resolve could be more effective because second win is more immediate. Having the flat armor MR is more immediate. But any slow grinded out type game, there's no way that in a 5 to 8 minute game you're getting as much health from resolve from second win. You're not going to regen 600, 700, 800 health as you can get from futures market plus biscuit delivery. So to me that does seem like the best choice, but we are going to be moving on to the next matchup. It is the final one for the day, Prey versus Reckless. This should be a really good one. Two of the best AD carries in the world, some of the best from each of their region. I can't wait. Exactly, Reckless, the E-World has MVP of the summer split. And funny enough, down here in the quarterfinals, we have actually on the same side of the bracket a bunch of AD carries. We just had BRT versus Uzi, now we have Prey versus Reckless. On the other side, it is still, Faker, Bjergsen facing each other in Tizu against Mako. So we got all the AD carries on one side, meaning of course we have a very tough road towards the final, and this is going to be a big one for both players. AD carry wise, I think, again, there are so many different choices. We have not even seen the famous Kennen just yet, which actually is an okay pick for 1v1. Not as strong as some of the others. Yeah, I think it's kind of tough when you're looking at a pick that, the best mastery has been Unsealed Spellbook, and Unsealed Spellbook is very likely not going to be effective. Like, unless you can find some way, the only way Unsealed Spellbook can be effective is if you can find a way to all in, essentially, with your summoners right away. Các bạn thân như vậy chúng ta sẽ cùng quay trở lại với thể thức solo 1 đối 1. Đây là cặp đấu tứ kết cuối cùng được diễn ra giữa Prey và Red Led, và chúng ta đi ngay với phần cấm và chọn của cả hai bên. Prey rất nhanh cấm đi Lee Sin. Cấm đi Lee Sin à? Tôi ghép thấy chữ mùi rồi. Tôi thấy có mùi. Tôi nghi này là lại ghép chữ rồi. Có L Z. Đáng lẽ LCK thì L đầu tiên xong sờ ở cờ xong S đúng không? C đúng không? Ai C. Có C. Kia là có A. Poppy. L Z P không ra gì cả. Cái này R A Ray. Đây sẽ ghép nói chung là Long Du Prey. Long Du. Ok. Long Du Prey. Thẩm mỹ đấy. Ok. Thì mỗi tội là cái chữ P nó bị lệch. Ôi, hỏng rồi. Cái gì này? Lúc nãy là tôi đã thấy hai bên là gạ kèo nhau rồi. Lúc rồi bắt chuyện rồi. Garen. Chúng ta bình luận cái gì đây? Trận đây là trận solo đáng xem nhất trong ngày hôm nay luôn. Đây là kèo đấu đứng trên của một trận đấu đánh thường chọn ẩn của hai xạ thủ của cái tầm gọi là người chơi của cấp độ 10 đổ xuống. Như vậy hồi đấy là không có con tướng gì để mua mỗi Garen, trên khi đánh mỗi Garen thôi, chứ tôi không nghĩ đây là cái trận đấu solo giữa hai người chơi kỹ năng gọi là bậc nhất của thế giới.
Garen cũng vui. Nó còn chọn trang phục đôi này, lấy Garen binh đoàn thép. Thế đã mới khổ. Đây đúng là một kèo trai hát đầy sự vui vẻ giữa cả hai bên rồi. Bây giờ Garen này thì chúng ta phân tích Garen xem nhỉ. Lao vào lao vào câm lặng nhau, sau đó là cùng xoay. Múa hết câm lặng rồi xoay. Xem ai xoay đau hơn, bên nào cầm nhiều sát thương hơn bên thắng. Chiều Ari với cả hai bên không có gì khó hiểu cả. Rõ ràng là không nên cầm cái quyền bất diệt ở đây. Cái kèo đấu nó mang tính chất là chớp nhoáng này thì cái quyền bất diệt nó không cho bạn được quá nhiều lợi thế. Rồi hai anh lao vào nhau. Cũng có khi là thi lát hit, cũng có khi là thi lát hit. Là hạ gục nhau. Không thì hai ông lao vào quy rồi xoay bật khiên lên xong rồi đã bảo là xong không phải là một thanh niên có tinh thần trai hát. Còn Redland thì lại khác. Cùng đến vòng này Redland lại mất đi cái tinh thần trai hát của anh ta. Tương đối là buồn. Tôi đang chờ một cái kèo đấu gọi là kiểu căng thẳng ấy. Nó mang tầm cỡ ấy, không cần đạt đến như là Faker biết xe nhưng mới phải tầm 7% như thế. Cuối cùng lại vác ra hai quân bài Garen này. Chúng xem nào. Rồi, chưa đánh nhau. Mới chỉ là đánh lính thôi. Rồi, đang lên phổi nhau. Hay lắm. Bray đã có lợi thế, Bray lãi rồi. Lãi chặt luôn sau pha thi đấu vừa rồi. Bây giờ tiếp tục được hồi máu với cái nội tại của mình. Bray đang chiếm lợi thế hoàn toàn trước Redland. Bray đi đến rất gần chiến thắng rồi. Và một tình huống bổ vào nhau tiếp, Bray tiếp tục lãi. Bray gần chiến thắng lắm rồi, chuẩn bị thắng nơi rồi. Cấp độ 1 đến từ cả hai bên. Bray là người lên cấp độ 2 trước hay chăng đây? Chúng tôi chắc phải bình luận giống kiểu hai bên đấm bốc ấy. Rồi lao lên. Redland về nhà ngay. Bray khẳng định cái vùng lãnh thổ của mình. 6-4. Thôi bỏ qua chỉ số lính đi. Để cùng xem Bray sẽ xử lý như thế nào. Redland đang hồi phục tương đối tốt với cái nội tại bền bỉ của mình. Hai ông đều hồi phục rất là tốt với cái nội tại bền bỉ. Thỉnh thoảng lại nhảy vào quy nhau một cái, trong khi đó thì rồi sau đấy xen kẽ những cái màn farm lính rất nuột nà đến từ cả hai đội. Cấp độ 2 không cần phải tăng vào W đâu. Đúng là như thế. Hai cái quy 2 điểm còn phán xét luôn. Quy 2 đau thật. Nhưng mà Redland đứng dưới chân trụ thực ra là không phải cái gì điều gì đấy quá khó khăn với cả Garen đúng không? Anh ta chỉ đơn giản là bật quy lên xong rồi xoay giết các kiểu. Nhưng Bray có được lợi thế vì anh ta ăn được máu. Rất gần chiến thắng đến nơi rồi, chỉ còn 87 chỉ số lính nữa là Bray sẽ có được chiến thắng. Lao ra rất đẹp, rõ ràng lại đi với Garen, tôi không hiểu anh ta lấy cái điểm quả cầu hư không này làm gì đây? Phép lấy nhưng mà Garen thì lấy đâu ra sát thương phép nhỉ? Có chiêu cuối là sát thương phép đấy. Nhưng mà khi mà đã đóng chiêu cuối thì anh bật cái lá chắn đấy lên thì cũng không có nhiều tác dụng lắm đâu. Thua lắm đồng ý. Kill đốt luôn này. Đấy là thế máu. Hay, không cho đối phương hồi phục với bền bỉ nữa, giảm hồi chiêu đối phương. Tiến lên không đâu, dành cho Bray. Ghê đấy, ghê. Công nhận cái pha thi đấu đó não to gần bằng bia sen, tôi phải nói là như vậy. Tính toán cả rồi. Đây thể hiện sự thân tình giữa hai khu vực. Đấy. Rõ ràng là Bray thi đấu tốt hơn con bài Garen này đúng không? Anh ta liên tục có những tình huống quy trước. Rõ ràng tôi nghĩ rằng điều quyết định chiến thắng của Bray đó là anh ta là cấp độ 1, anh ta có một tình huống quy vào mặt của Redland trước, từ đấy là dẫn máu. Đấy, rồi mọi chuyện cứ thế thôi. Mà tôi nghĩ là Bray là người gạ kèo trước. Đấy. Chính xác. Cấp độ 1 là Redland không quy lại được cái pha đấy đúng không? Chính xác, anh ta phải lui về. Tôi đã bảo là sau khi quy xong cái tình huống đấy là Bray gần thắng luôn rồi mà. Đúng là nhìn Bray cũng giống Garen hơn là Redland. Nhìn gầy luôn. Cũng giống Garen hơn chính xác. Tóc bổ luống các thứ nữa thì đẹp trai tuyệt vời. Và Bray là đại diện cuối cùng đi vào vòng bán kết, một trận đấu khá là vui nhộn. Và chúng ta hãy cùng nghỉ ngơi ít phút trước khi đâu, đây là trận đấu cuối cùng rồi, đây là trận đấu cuối cùng. Vòng bán kết thì sẽ diễn ra vào những ngày tiếp theo và Việt Nam Sport League xin gặp lại các bạn khi mà những ngày thi đấu tiếp theo của Star được diễn ra. Thought it was going to be a long game when it was not lasted at all, but instead Prey got early level 2, Reckless forced back already, level 3 came in, level 4 even when he went for the all-in, and he controlled the minion waves, he controlled the Garen 1v1. He was faster on the sweeper. He clicked Q flash really fast. A little bit earlier to dance, perhaps. Korean mechanics and knowledge right there. Unparalleled. Some very impressive stuff, but that means it is going to be Prey moving on. He's going to be facing off against Uzi. I doubt he's going to be able to get Uzi into the Garen versus Garen rematch, but perhaps we'll have that tomorrow. That could be pretty exciting. Yeah, I'm not sure, you know. It was a pretty cool matchup. I didn't actually think Reckless was going to go for it. I thought the game was going to be like
I was expecting like Vayne versus Vayne, Vayne something like would have that. been another one, That of could have been course. pretty good. Also, the other semi-final, Bjergsen against Jisoo, the man who wants to all in against the man who wanted to push the wave on Talia. Both of the former champions last 2 years, though, are still alive, but we're going to send it over to Avali, who's standing by for an interview with the LCK bot lane. Thanks, guys. I'm here with Prey, and oh my gosh, the 2v2 or the 1v1 Garen. Tell me, where did that pick come from? 그 가렌 미러전이 어떻게 결정된 건지 말씀해 주세요. 원래는 좀 약간 원딜 챔프를 하려다가 차라리 퍼니 챔프로 가자 그래가지고 이제 합의 봐가지고 가렌으로 하게 된 것 같아요. Actually, at first we discussed to play a ADC versus ADC mirror match, but then we decided actually let's play a funny matchup, and then we decided to play Garen eventually. Is that your favorite champion, or is that just like the meme that you wanted? 가렌이 그냥 나온 건지 혹시는 뭐 원래 좀 즐기던 챔피언인지 어떻게 재미용 뭐 짤 만들기 위한 그런 챔피언 건지 말씀해 주세요. 일단 뭐 서로 일단 재밌는 피규어 생각했고 이제 레클레스 선수도 그렇고 저도 그렇고 거의 한 몇 년간 안 쓰던 챔프여서 더 재밌겠구나 해서 그냥 좀 클래식한 챔피언으로 했던 것 같아요. I mean, we both thought that Garen would be a very interesting champion to play, and since we both didn't play Garen for like a lot of years, we thought that bringing back the classic would be really fun to watch. Well, I know the fans loved it, and they had a lot of fun watching. It looks like you had a lot of fun playing it. How has your overall All-Stars experience been so far? 일단 오늘 1대1은 되게 재미있게 경기하신 것 같고 팬들도 많이 즐거워했었는데 지금까지 프레이 선수 올스타즈를 어떻게 즐기는지 어떤 경험했는지 말씀해주세요. 뭐 되게 즐기고 있고요. 일단 오늘 1대1 가렌 매치에서 이겨서 좀 더 기분이 좋은 것 같아요. I'm definitely enjoying All-Stars a lot, but by winning today's 1v1 Garen match just made my experience much more better. Wonderful. Well, you play Uzi tomorrow. Do you have any thoughts on that matchup? 내일 이제 우지 선수랑 1대1 붙게 될 텐데 혹시 어떤 뭐 전략을 짜고 있는 게 있거나 그런 게 있으신가요? 아마 우지 선수는 약간 좀 퍼니한 것보다는 되게 약간 정통파 1위를 또 노리는 친구일 것 같아서 그냥 뭐 저도 열심히 해서 그냥 원딜 챔프를 이렇게 대결할 것 같아요. I think Uzi will be rather go for a more serious matchup and he'll aim for the championship. So I don't think we're gonna have a funny champion matchup. So I think we're gonna do a classic ADC versus ADC matchup. Perfect. Well, thank you so much for this interview, and I wish you the best of luck tomorrow. We're gonna toss it over to our friend Desk. Thank you very much, Avali. Great to hear from Prey. Always has a smile on his face. It makes sense that he's the one who kind of initiated the Garen v Garen 1v1, getting the better of Reckless in that one and moving on to our semifinals. But today's 1v1 look had a very different look from yesterday's. 11 unique champions today, some very new ones as well today. Yeah, today, it didn't seem as like crazy or off the wall. It was a little bit here and there. We saw some 100 CS victories, some resounding ones, mirror matches, people actually agreeing to actually have that mirror match happen. And as we get deeper, I'm just expecting more and more, the serious mode to come out. But it did feel like finally the 1v1 brought the old school All-Star feel. We did have a bit of fun to end the day as we had those 3 mirror matches over the course. Feels like a while ago now that Prey had the first 1v1 victory. We just saw it on the screen, but then the mirror Here's the matches. beginning of those mirror matchups that you're talking about, the Jin 1v1 here. Yeah, right idea to walk out, but the grenade bouncing, the 4th hit, that's really what sealed the deal. As well, though, too, I want to recall back to that Nasus versus Solution, because Faker had found success on the Nasus yesterday. We've seen it be successful in previous years. The Lucian seemed to be a good answer, and then this one, Bjergsen on the Talia over Faker. That must have been really frustrating to play against, because the back timer, it's something that you do with Talia as a mid laner, is you just shove back, use her passive to get back to the mid lane faster, and you don't need teleport, you just keep going mid over and over. That's that preparation that was talked about, right? In these 1v1s, you can outthink your opponent more so than you can outplay them in some cases. Speaking of outthinking and outpraying, I don't know if either happened in this one. I mean, what are you talking about? This is a mechanic. This is world-class play. And the best part of it all is literally the Season 2 gods of AD carry, Prey and Reckless. At 5 years, they're playing Garen versus Garen. Something went wrong somewhere along the line. Oh, no. Yeah, literally, if you were a Season 2 viewer and like this, you're like, I wonder what's going on. I need some I wonder what's additional going on in context. the league scene nowadays. I'm sorry, what? Reckless and Prey are 1v1
1v1ing on Garen? Oh, this is unacceptable. All right, well, that was 5 of the 6 that we had today. We're saving the best for last here. Jisoo on the Olaf. Huge win. This guy has been surprising and impressing so far in the 1v1. Take a look at this win moment, brought to you by Acer Predator. My favorite part of this is we've been talking about outplaying and outthinking. This is both simultaneously. He's going to ghost and rush for both of the health relics past the Syndra. He has to give it up, doesn't kill him with the ulti, and he just gets him. And we have to rewind. Remember, this is a blind Olaf that was chosen. He had an idea of what was available. Syndra has been one of the flavor picks today, but understanding that against the common summoners like Exhaust, for example, Olaf still has options. It's the longest lane possible on ARAM. Chase down potential is there. Pick the spot. That's victory. I mean, his wins are now Pantheon and Olaf. That's a Thinking sweet, man. a Thinking sweet man roster player. of wins to have. But I really love the point that you made, that entire win moment, that entire engagement was thought out. The fact that he needed to pick up that health relic in order to then take the remaining damage to get the snipe throw for the axe. And you also think about how his Pantheon was the turret dive with the W reset on the shield. This guy has had 2 very close, like sub 100 HP victories. Man of inches. I love it, because I don't want to see those 100 CS. I know that, it's kind of the best way to win if you're methodical. Nah, I want plus. Agreed. Couldn't agree more. There you have it. 3 agreements on the desk. Before we call it an evening, let's go ahead and take a look at the matches we've got coming up tomorrow. First, in our 5v5 semifinals, we've got the LMS versus SEA, followed by Korea versus the LPL. Then there are 2 best of 3 1v1s to close out the day. Bjergsen versus Jisoo, and Uzi versus Prey. We already talked about Jisoo a little bit. Bjergsen, the last remaining mid laner in the 1v1 tournament. And then, of course, we've got those 280 carries there on the bottom side of the bracket. It was joked around. We might continue to see the Garens played throughout. I doubt that'll happen in that Uzi matchup, as he looks like he has his try-hard pants on to defend his title. It is still the battle of legendary Season 280 carries. Maybe that is how it has to be resolved. The Garen versus Garen Flash Ignite. Let's do it. There it is. That's the only way you can do that. But I mean, interestingly, they will of course have played the best of 3 just beforehand. It is China versus Korea in that particular series as well. One that's going to be a highlight to most people, given that it has been a serious tournament. They are both stacked lineups. So maybe some of the actual moments from the 5v5 will be incorporated into the one. Ooh, how would you incorporate those? With mind games. Get 4 more people on. Yeah, you see it coming. But the thing I really like about this is Bjergsen, Jisoo, and Uzi Prey is you have last year's and the years before that winner in terms of the 1v1 tournament. Bjergsen 2 years ago, Uzi last year. We may have a repeat champion, or we may have both of them in the finals fighting to see a lot of pedigree all of a sudden in this 1v1 tournament. Yeah, because it's been like the dream team 5v5s. And because 1v1s aren't like points for the region anymore, this is literally you representing yourself, trying to show that you're the best 1v1 player. And I feel like we're getting down to that point where we have some people who are really taking it seriously with the preparation. Oh yeah, so much pride on the line here in this situation. On the topic of preparation, though, this does kind of leave us thinking, how many more tools does each of these guys have, right? Bjergsen, for example, has shown us 2 different champions. All right, is he going to get the Talia again? And hey, will someone have an answer for Talia if they leave it up? Or will it just hit the ban table, and in that case, where does Bjergsen go? I just love that Bjergsen's taking the 2 different styles, the combative, but also the Talia looking for the more economic victory, just pushing through, not really looking for kills. So the fact that he's shown that range, we know he can play a lot of champions, but it does bring some faith in a best of 3. And then just real quick, in these 1v1s, there's been a lot of talk around runes and the way that they've played into the matchups as well. As we've seen more and more evidence of these 1v1s, are there particular keystones or even lesser runes that you think are hugely important, being overlooked, utilized, super well? Because we have seen minor differences between, choices of players, even in those mirror matchups. Yeah, it's really interesting because I think there's a lot that's undiscovered still in terms of people haven't been experimenting with futures market, like Azale was saying. Also using something like Inspiration as your main tree and all-ending with Summoner Spell Reduction, and then having your secondary tree be resolved. You get like 200 HP and 20% more potion effectiveness by taking Inspiration as your main tree. So there's some things that can be messed around with, but everybody's going for the damage to the area, which makes a lot of sense. I feel like area is definitely the one that is more universal in the community. And we're only just getting a
consensus on the 5v5 side of things. The amount of iteration done with the small time frame means there's a lot to be discovered. Baker, for example, taking Last Stand is something a little bit different in this particular series. So in a year's time, if it's still the same room, I think we'll have a bit more unexplored territory. But in some cases, it feels like some of the choices are just... I would be more concerned if you told me we had it all figured out. That's fair. That's fair. 2 days down, 2 to go. Now for myself, the casters, and the entire live broadcast crew, thank you for watching, and we'll see you tomorrow for more All-Star action. Good night. Joining me on the counter desk is my North American All-Star, Sam Kobe Hart. Thank you, Freak. I've got you. I appreciate you even more. The juke shoes are in, but doesn't matter. Shut down. It's still over. I'm showing the weapon. You did this move on purpose to get triple, even though I really thank you. No, mate. Not a lot of mana. Oh! Ignar, you are beautiful. Nice. We can go. Southeast Asia, able to grab a little something to kick back Levi. He is a monster and dominating at the same time. Rock, paper, scissor. What is this? Two more attacks will do him in, but only one lands the boomerang from Fog of War. 还没有闪，他没有闪，他没有闪。立马了，我神是立马了。Nice！ 给你断了，给你断了。LMS 3-0, top in the group. Beautiful play from them. Go! 야, 뭐야, 이거 버그. 바텀도 많이 유리해요. 바텀 많이 유리. Arrow is going to hit Gorilla on the front, though, as the Cosmic Radiance comes down. Korean All-Stars are able to deliver the damage back to Turkey. A 25-minute steamroll from the LCK Superstars. Revolta gets taken down immediately. MLXG is everywhere. His rift is the spicy hot pot. China, a 3-0 finish. Hello everyone and welcome back for the 1v1 tournament. Soran right now, he's taking so much damage. We just pick it at 40 and pick. Look. Okay, I got it. There's minion as well, hitting Reckless, but he got it. Potentially could burn Fierce with the minions. He's gotta go. Oh, he's so low. That's 100. Oh, he missed the axe, but he got another health pack, and if he hits this play, he will win. There's no mana Menko. Oh! So you gotta fight right now and hope that you can win because who's gonna ult the wave? There it is. Remember, if you can get the flash Q, you cannot flash away when you are silent. Oh! He got him! This land is so cute. Yeah.